같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 은혜와 자비가 풍성하신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy sự nhân từ và từ bi. 값없이 저희들을 구원하시고 Chúa đã cứu vớt chúng con mà không bắt phải trả một giá nào. 영원한 생명과 또 천국의 소망을 주심에 감사를 Và ban cho chúng 드립니다. con sự sống đời đời cũng như niềm hy vọng về thiên đàng. Chúng con cảm tạ ơn Chúa. 주의 자녀된 우리들 또 주님의 말씀을 사모하는 우리들이 주님 앞에 나왔습니다. Chúng con là con cái của Chúa, những người mà yêu mến lời của Chúa đã cùng đến trước lời của Chúa hôm nay. 늘 말씀과 동행할 수 있도록 저희들 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con luôn đồng hành cùng với lời của Chúa. 거울과 같은 이 말씀 앞에 자신을 비춰볼 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa giúp đỡ 원합니다. để chúng con luôn có thể đối chiếu bản thân mình trước lời của Chúa giống như tấm gương. 또 하나님의 말씀대로 저희들 순종하기를 간절히 Chúng 원합니다. con khao khát mong muốn có thể vâng phục theo như lời của Chúa. 특별히 복음을 전하라고 하신 그 말씀에 저희들 순종해서 전도할 수 있도록 Và đặc biệt 도와주시옵소서. nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể vâng phục và làm theo được mệnh lệnh của Chúa là truyền giao tin lành. 이번 사랑의 레스토랑에 귀한 영혼들이 많이 Và 나왔습니다. lần này thì có rất nhiều linh hồn quý báu đã đến với nhà hàng yêu thương. 그 귀한 분들이 한 번도 이루어지지 않고 주님 말씀까지 연결될 수 있도록 Nguyện 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để những linh hồn quý báu đó không đánh lạc mất một ai mà có thể đến được với lời của Chúa và đến được với sự cứu rỗi. 주의 손을 저희 교회 안에 더해 주셔서 하나님의 크신 능력이 이 복음 전파로 나타날 수 있도록 도와주시기 Và 원합니다. nguyện xin bàn tay của Chúa luôn hiện hữu ở trong hội thánh và quyền năng của Chúa có thể làm việc ở trong chúng con một cách lớn hơn để công việc của sự cứu rỗi được xảy ra. 주님 오늘도 귀한 주일 또 형제자매님들 한 자리에 모였습니다. Chúa ngày Chủ nhật hôm nay các anh chị em của chúng con đã cùng nhóm lại. 또 말씀과 교제로 저들 마음을 채워주시고 Nguyện xin Chúa Ngài lấp đầy tấm lòng của chúng con bằng lời của Chúa cũng như sự thông công. 또 한 주간을 살아갈 수 있는 귀한 힘을 주시기 원합니다. Và nguyện xin Chúa Ngài ban cho chúng con sức quý giá để có thể sống ở trong một tuần quý báu này. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính 기도드렸습니다. cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 고린도 전서 Chúng ta cùng 찾아보겠습니다. mở sách Cô-rinh-tô nhất ạ. 고린도 전서 Cô-rinh-tô nhất ạ. 14장입니다. Đoạn 14 ạ. 고린도 전서 14장 Cô-rinh-tô nhất đoạn 14 ạ. 19절 말씀. Câu 19 ạ. 7절부터 보실까요? Từ câu 7 trước ạ. 혹 저나 검은 고와 같이 생명 없는 것의 소리를 낼 때에 그 음의 분별을 내지 아니하면 저 부는 것인지 검은 고 타는 것인지 어찌 알게 되리요. Ngay cả những nhạc cụ không hồn như sáo hay thụ cầm, nếu không phát ra âm thanh riêng biệt, làm sao nhận ra được tiếng sáo hay thụ cầm? 만일 나팔이 분명치 못한 소리를 내면 누가 전쟁을 예비하리요. Nếu kèn trỗi tiếng không rõ ràng, thì ai sẽ chuẩn bị chiến đấu? 이와 같이 너희도 혀로서 알아듣기 쉬운 말을 하지 아니하면 그 말하는 것을 어찌 알리요. 이는 허공에다가 말하는 것이라. Anh em cũng vậy, nếu lưỡi không nói những điều có thể hiểu được, thì làm sao người ta hiểu điều anh em nói, vì anh em chỉ nói vu vơ. 19절입니다. Câu 19 ạ. 그러나 교회에서 내가 남을 가르치기 위하여 깨달은 마음으로 5마디 말하는 것이 1만 마디 방언으로 말하는 것보다 나으니라. Tuy nhiên, trong hội thánh, tôi thà nói 5 lời bằng tâm trí để dạy dỗ người khác hơn cả vạn lời bằng tiếng lạ. 예, 오늘은 말에 대해서 잠깐 생각해 보도록 Ngày hôm nay chúng ta sẽ 하겠습니다. cùng suy nghĩ một chút về lời nói ạ. 우리 이 구역에서도 이 본문으로 잠깐 말씀을 나누었는데요. Và trong nhóm khu vực 2 thì thầy cũng đã chia sẻ nội dung này làm chủ đề rồi ạ. 네, 조금 더 자세하게 살펴보도록 Hôm nay thì chúng 하겠습니다. ta sẽ xem nội dung này một cách chi tiết hơn ạ. 이 말이라는 것은 참 중요한 것 같아요. Lời nói là cái rất là quan trọng ạ. 네, 우리가 언어는 Ngôn ngữ ạ. 짐승에게 주어진 것이 아닙니다. Ngôn ngữ là cái không phải là dành cho động vật ạ. 사람만 언어를 사용합니다. Chỉ có mỗi con người của chúng ta là dùng ngôn ngữ và 그래서 lời nói ạ. 언어를 통해서 자기의 의사를, 자기의 뜻을 자세히 표현도 Thông 하고 qua ngôn ngữ chúng ta có thể bày tỏ một cách chi tiết về cái ý của mình ạ. 또 Cũng như ý muốn ạ. 감정을 표현할 때도 언어를 사용하라고 그래요. Và người ta cũng nói rằng hãy dùng lời nói để khi mà chúng ta biểu hiện cảm xúc nữa ạ. 언어를 잘 사용하지 못하면 어때요? Nếu như sử dụng ngôn ngữ không có giỏi thì thế nào ạ? 화를 내죠.
thì sẽ nổi giận đúng không ạ? 화를 내는 거예요. Sẽ nổi giận 근데 như vậy đúng không 사실은 ạ? 화낼 필요가 없어요. Nhưng mà thực tế không cần phải nổi giận ạ. 예, 사실은 언어로서 그 감정을 다 표현할 수 Trên 있거든요. thực tế chúng ta có thể dùng ngôn ngữ để biểu hiện về cái cảm xúc của mình 예, ạ. 그게 이제 언어 생활을 잘하는 거죠. Cái đó là đời sống ngôn ngữ giỏi ạ. 예. 그리고 우리의 그런 복잡한 마음을 사실 이렇게 토해내는 겁니다. 말로써 토해내는 Và 거죠. trên thực tế cái tấm lòng phức tạp của chúng ta cũng bày tỏ ra bằng lời nói ạ. 그래서 이 말을 할 때 마음이 좀 시원해지고 Và vậy nên 비워지는 khi mà nói 것이 ra 있잖아요. thì chúng ta cảm thấy sảng khoái và nhẹ lòng hơn ạ. 그리고 참 재밌는 것은 Và có một cái điều rất là thú vị nữa ạ. 상대방이 말을 들어야지만 말할 수 있어요. 그죠? Chúng ta phải nghe lời nói của đối phương thì chúng ta mới nói được đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 상대방이 듣는지 안 듣는지 좀 느껴지죠. Chúng ta sẽ cảm nhận được rằng đối phương có đang nghe mình nói hay không đúng không ạ? 예, 그러면 잘 듣고 있으면 Và nếu như người đó đang lắng nghe tốt ạ, 더 말하고 싶어요. thì mình càng muốn nói thêm ạ. 말하는 게 재밌어요. Sẽ cảm thấy thú vị trong cái việc nói ạ. 그런데 안 들으면 Tuy nhiên nếu người nghe không nghe mình nói ạ, 말하는 게 힘들어요. thì cái việc mình nói ra cảm thấy rất là nặng nề và mệt mỏi ạ. 그렇죠. Đúng không ạ? 그래서 이 말은 Bởi vậy nên lời nói ạ, 소통의 수단입니다. nó là cái phương thức để cho chúng ta có thể có được cái sự tương giao ạ. 이 성경에서 말을 아주 중요하게 여기고 있습니다. Lời nói là một cái được xem là quan trọng ở trong Kinh Thánh ạ. 야고보서 3장에 보면은 Ở trong sách Gia Cơ đoạn 3 ạ, 이 말에 대해서 나오잖아요. ở trong đó có nói đến lời nói ạ. 우리가 다 실수가 많으니 Ai trong chúng ta cũng có nhiều sai sót. 만일 말에 실수가 없는 자면 온전한 자라. Nếu ai không có sai sót trong lời nói, đó là người trọn vẹn. 그러니까 이 말이라는 것이 사람을 온전케 하기도 하고 Lời nói có khi làm cho con người trở nên trọn vẹn ạ. 또 말을 통해서 실수를 하기도 Nhưng mà 합니다. thông qua lời nói chúng ta có thể có sai sót ạ. 혀는 곧 불이요 불의의 세계라. Cái lưỡi cũng là ngọn lửa. 그 타는 것이 지옥불에서 나느니라. Chính nó cũng bị lửa địa ngục đốt cháy. 근데 그 불이 어떤 불이냐? 지옥불이다. Và lửa này là lửa gì? Là lửa địa ngục ạ. 혀는 작은 것이로 내 큰 것을 자랑하는도다. Lưỡi là một vật nhỏ nhưng tự hào về việc lớn ạ. 예, 말이 갖고 있는 힘이 엄청납니다. Tức là trong lời nói ạ, nó có một cái sức mạnh lớn ạ. 예. 사람의 행복과 불행은요, Cái sự hạnh phúc cũng như bất hạnh của con người ạ, 대부분 관계에 달려 있습니다. đại đa số được liên kết với lại mối quan hệ ạ. 이 사람 인간관계 이건 굉장히 중요한 Đối 거예요. với con người, mối quan hệ con người rất quan trọng ạ. 예, 가정에서의 평화는 어디서부터 Sự 옵니까? bình an ở trong gia đình, sự hòa thuận trong gia đình nó đến từ đâu ạ? 남편이 돈을 잘 벌어오면 평화합니까? Nếu như chồng kiếm được nhiều tiền về thì có phải là gia đình sẽ hòa thuận không ạ? 그것도 기분 좋은 일이지만 Mặc dù đây là một cái việc khiến cho tâm trạng của mình có thể vui ạ, 사실은 관계가 중요하죠. nhưng mà quan trọng ở đây là mối quan hệ ạ. 예. 육선이 가득하여도 다투는 집에 사는 것보다 고기가 많은 집, 부유한 집에서 다투면서 사는 것보다 So với cái việc là sống ở trong một cái nhà dư dả đầy thịt ăn ạ, 예, 물질이 적지만 화목한 가정이 더 낫다고 thì 했습니다. thà sống ở trong một gia đình hòa thuận nhưng mà thiếu thốn còn hơn ạ. 관계가 중요한 거예요. Tức là mối quan hệ là cái quan trọng ạ. 부부 관계, Mối quan hệ vợ chồng ạ, 또 부모와 자녀가의 hay là 관계. mối quan hệ giữa cha mẹ và con cái ạ. 예. 그 관계가 틀어질 때 Nhưng khi mối quan hệ mà bị rạn nứt ạ, 예, 그게 고통스럽죠. cái việc đó nó rất là khổ sở ạ. 청년들이 직장을 고를 때요. Khi mà thanh niên đi tìm việc làm ạ, 직장을 고르는 요소 중에 하나가 một trong những yếu tố mà thanh niên tìm việc ạ, 직장 동료예요, 동료. đó chính là đồng nghiệp công ty ạ. 아무리 조건이 좋고 Cho dù là cái điều kiện công ty làm việc tốt đến mấy ạ, 회사가 편해도 hay là 좋아도 cái việc mà làm việc ở công ty thoải mái đến mấy ạ, 같이 일하는 사람들이 너무 힘들게 nhưng 하면 mà cái người làm việc cùng mình ạ, làm mình cảm thấy rất là khổ sở ạ, 그 직장을 계속 다니기가 어렵습니다. thì rất khó để cho mình có thể đi làm ở công ty đó tiếp ạ. 교회도 마찬가지예요. Ở trong hội thánh cũng vậy thôi ạ. 예, 교회도 가장 중요한 게 관계잖아요. Ở trong hội thánh cái quan trọng nhất là mối quan hệ đúng không ạ? 예, 관계에서 문제가 생겨보십시오. Nếu như mà xảy ra với mối quan hệ trong nếu xảy ra vấn đề ở trong mối quan hệ mà xem ạ, 그거만큼 괴로운 게 없습니다. thì không có chuyện gì là khổ sở bằng điều đó. 그러니까 사람의 행복을 결정하는 요소 중에 큰 것이 Và 관계예요. và cái yếu tố lớn, cái quyết định đến cái hạnh phúc của con người đó là liên quan đến mối quan hệ ạ. 근데 그 관계에서 중요한 요소, 관계를 유지하고 맺고 관계가 틀어지는 중요한 요소 중에 하나가
Và một trong những cái quan trọng liên quan đến cái việc là duy trì mối quan hệ đó hay là tiếp tục mối quan hệ đó ạ, 소통입니다. 소통. đó chính là sự giao thiệp ạ, sự tương giao ạ. 소통이 안 돼. Nếu mà không tương giao, không có nói chuyện được ạ, 불통이라고 그러죠. thì người ta gọi là nói không thông ạ. 예. 그 소통이 안 되는 게 큰 문제예요. Cái việc mà không có thể nói thông được với nhau ạ, nó là một vấn đề lớn ạ. 소통이라는 것은 우리가 감정을 주고받을 수도 있고 Cái việc mà nói thông ở đây ạ là có thể là trao đổi được thông về mặt cảm xúc ạ. 또 소통의 주된 요소는 Và một trong những cái yếu tố chủ thể chính ở trong cái sự tương giao, giao thiệp ở đây ạ 말이에요, 말. là lời nói ạ. 사람은 말로 소통을 대부분 합니다. Đại đa số con người giao thiệp được với nhau là bằng lời nói ạ. 그래서 이 말이라는 것이 중요한 거예요. Bởi vậy nên lời nói là cái quan trọng ạ. 말을 통해서 관계가 형성되기도 하고 Thông qua lời nói mà mối quan hệ có khi được hình thành ạ, 관계가 깨지기도 하는 có 겁니다. khi là làm cho mối quan hệ bị rạn nứt ạ. 이 고린도전서 14장은요. Ở trong sách Cô-rin-tô nhất đoạn 14 ạ, 이제 여러 가지 은사 중에 특별히 방언에 대해서 말하고 있어요. ở trong này có nói đến nhiều ân tứ và đặc biệt còn nói đến ân tứ nói tiếng lạ ạ. 지금도 이제 방언을 하는 교회들이 많이 있습니다. Bây giờ cũng có nhiều hội thánh nói tiếng lạ ạ. 예, 어떤 교회에서는요. Thậm chí còn có hội thánh ạ, 구원받은 사람은 방언을 해야지 nói rằng 구원받았다고 인정된다. người nhận được sự cứu rỗi thì phải nói tiếng lạ. Nói tiếng lạ thì mới được công nhận là đã nhận sự cứu rỗi ạ. 예, 그것은 맞지 않아요. Nhưng mà điều đó thì không có đúng đắn ạ. 이 방언이라는 것은 Nói tiếng lạ 그 당시에 필요했던 겁니다. là cái cần thiết vào thời điểm đó thôi ạ. 방언이 필요했을 때가 있어요. Có cái thời điểm cần nói tiếng lạ. 그리고 지금도 어느 지역에서는 Và bây giờ ở khu vực nào đó ạ, 방언이 필요한 지역도 있는 겁니다. cũng có khu vực cần nói tiếng lạ. 자, 여기 23절에 보시면은 Ở trong câu 23 ở đây ạ. 그러므로 온 교회가 함께 모여 다 방언으로 말하면 미쳤다 하지 않겠느냐. Vậy khi cả hội thánh cùng nhóm lại tất cả đều nói tiếng lạ mà có người bình thường và người chưa tin bước vào thì họ không nói rằng anh em điên sao? 예, 만약에 방언이 구원의 조건이라면 Nếu như ví dụ ạ, điều kiện của việc nhận sự cứu rỗi là nói tiếng lạ 다 해야 된다고 말하죠. thì tất cả đều phải nói tiếng lạ. 어째서 다 방언으로 말하면 이상하다라고 말합니까? Người ta nói tiếng lạ hết thì chẳng nhẽ người ta lại không nói rằng thật kỳ lạ hay sao ạ? 그런데 39절에 보시면은 Nhưng mà nhìn trong câu 39 à, 그런즉 내 형제들아 예언하기를 사모하며 방언 말하기를 금하지 말라. cho nên thưa anh em hãy ao ước ân tứ nói tiên tri và đừng ngăn trở việc nói các tiếng lạ. 예, 방언이 완전히 필요 없는 것이 아니다라는 거예요. Ở đây ý nói rằng cái việc nói tiếng lạ không phải là việc hoàn toàn không cần thiết ạ, 시대에 따라서 mà tùy thuộc vào thời đại ạ, 또 지역에 và 따라서는 tùy thuộc vào khu vực ạ, 이 방언의 역사를 하나님 허락하십니다. thì Đức Chúa Trời cho phép công việc của việc nói tiếng lạ được xảy ra. 자, 여기 1절도 보시죠. Chúng ta nhìn câu 1 ạ. 사랑을 따라 구하라. 신령한 것을 사모하되 특별히 예언을 하려고 하라. Hãy theo đuổi tình yêu thương, hãy ao ước các ân tứ thuộc linh, nhất là ân tứ nói tiên tri. 여기서 이제 예언이라는 것은 Nói tiên tri ở đây ạ, 하나님께 받아서 말하는 것을 말하는 거예요. là nói về việc tiếp nhận từ Đức Chúa Trời và nói ra. 선지자들은 Các nhà tiên tri 하나님의 뜻을 받아서 sẽ tiếp nhận ý muốn của Đức Chúa Trời 그것을 전달했습니다. và truyền đạt lại ạ. 하나님의 뜻이 이렇습니다. Ý muốn của Đức Chúa Trời là như thế này ạ. 그것을 여기 예언이라고 말한 Và ở 거예요. đây được nói là lời tiên tri ạ. 예언은 언제든지 사람의 뜻으로 내지 아니하며. Lời tiên tri không được nói ra bởi ý người. 베드로 전서의 말씀이죠? Đây là lời kinh thánh ở trong sách Phi-e-rơ nhất đúng không ạ? 베드로 후서인가요? Hay là 2 ạ? 헷갈리네. 베드로 후서 1장. 그죠? Phi-e-rơ 2 đoạn 1 đúng không ạ? 이 성경을 말하는데 예언이라고 그랬잖아요. Cái mà kinh thánh nói là tiên tri đúng không ạ? 우리 시대는 이 성경이 주어져 있습니다. Thời đại của chúng ta bây giờ thì đã có kinh thánh rồi ạ. 우리는 이 성경 말씀, 예언의 말씀, 하나님의 뜻인 말씀을 우리가 갖고 있는 거예요. Và chúng ta đang mang theo lời tiên tri, lời kinh thánh ạ, là lời phán của Đức Chúa Trời ạ. 자, 그래서 여기 3절에 Như câu 3. 그러나 예언하는 자는 사람에게 말하여 덕을 세우며 권면하며 안위하는 것이요. Còn người nói tiên tri thì nói với con người để xây dựng, khích lệ và an ủi. 자, 하나님의 말씀을 전할 때 이런 일들이 생기죠. Khi mà truyền giao lời của Đức Chúa Trời thì có những việc như thế này xảy ra. 네, 덕이 세워진다. Là có thể làm có tính xây dựng à? 예, 덕이라는 것은 xây dựng
유익하게 된다는 뜻이에요. Có tính xây dựng ở đây là sao? Là giúp ích ạ. 자, 이 덕을 세운다는 말의 뜻은요. Ở trong cái nghĩa của cái từ có tính xây dựng ạ, 집을 세우다라는 말과 똑같습니다. nó giống như cái việc là xây nhà. 헬라어로는 집을 세우는 거예요. Ở trong tiếng Hela đó là nhầm, ở trong tiếng Hy Lạp ạ là xây, nó có nghĩa là xây nhà, 집. xây nhà. 에베소서 2장에 보면은 Ở trong sách Ephesos đoạn 2 ạ, 하나님의 교회가 집이라고 그랬습니다. 집. có nói hội thánh của Đức Chúa Trời là nhà, 하나님의 집. là nhà của Đức Chúa Trời ạ. 우리는 벽돌. Chúng ta là viên gạch ạ. 그래서 돌 구원받은 사람들이 돌로서 이렇게 지어진다. 지어진다라고 돼 있어요. Bởi vậy nên là với tư cách là một người nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta giống như viên gạch, viên đá được sử dụng làm vật liệu xây dựng nên ngôi nhà. 그러면 덕을 세운다는 말은 집을 세우는 말이에요. Vậy nên là cái từ có tính xây dựng ở đây có nghĩa là xây nhà, 교회를 세운다라는 có nghĩa là 뜻입니다. xây dựng hội thánh à. 교회를 세우는 말이 덕스러운 말이에요. Và cái việc mà xây dựng hội thánh đó là những lời có tính xây dựng à. 교회를 견고하게 세워야 됩니다. Chúng ta phải xây dựng hội thánh một cách kiên cố à. 예. 또 형제자매님들의 그런 유익을 끼치는 말, 이거 중요하잖아요. Và cái việc mà chúng ta nói những lời có ích cho anh chị em đó cũng là điều quan trọng à. 권면하는 말, Hay là những lời khích lệ, khuyên 이거는 bảo ạ. 필요한 말을 하는 거예요. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là chúng ta phải nói những lời cần phải nói à. 상대방에게 필요한 말을 해주는 겁니다. Chúng ta phải nói những cái lời cần thiết đối với đối phương à. 또 안위하는 것이요, Và phải nói những cái điều 위로하는 것이죠. an ủi à. 예, 그래서 이 말을 우리가 잘 할 수 있는 것, 이거 참 중요합니다. Cái việc mà chúng ta làm sao cho mình có thể nói thật tốt và giỏi ạ, đó là điều quan trọng ạ. 19절 보시죠. Chúng ta nhìn câu 19 à. 19절. Câu 19 đoạn 14 câu 19 그러나 ạ. 교회에서 내가 남을 가르치기 위하여 깨달은 마음으로 5마디 말을 하는 것이 1만 마디 방언하는 것보다 나으니라. Cô Đinh Tô Nhất đoạn 14 câu 19 ạ. Tuy nhiên trong hội thánh tôi thà nói 5 lời bằng tâm trí để dạy dỗ người khác hơn cả vạn lời bằng tiếng lạ. 일단 말을 생각할 때 Trước tiên khi mà chúng ta nói đến khi mà suy nghĩ đến lời nói ạ, 예, 일단 말을 적게 해야 돼요. trước tiên là chúng ta phải kiệm lời ạ. 예, 여기 5마디 말하고 1만 마디 방언하고 비교해 놓고 있습니다. Ở trong này đang so sánh là 5 lời và cả vạn lời bằng tiếng lạ đúng không ạ? 5마디 말은 짧잖아요. 5 lời rất là ngắn đúng không ạ? 예. 1만 마디 방언은 길어요. Còn cả vạn lời tiên tri 5 lời 5 lời 짧아요. 5 lời thì rất ngắn à? 1만 마디 방언 길어요. Còn vạn lời bằng tiếng lạ thì rất là dài ạ. 한마디 하는데 몇 초 걸릴까요? Nói một câu ạ, thì chúng ta mất mấy giây ạ? 예? 한 2초, 3초? 그죠? Chắc là khoảng 2-3 giây gì đó đúng không ạ? 그럼 5마디면은 Nếu mà 5 câu à, 몇 초밖에 안 걸릴 5마디면은 để nói hết 5 câu ạ. 3초라고 했을 때 Ví dụ như một câu là 3 giây ạ, 15초밖에 안 걸리잖아요. thì 5 câu là chúng ta mất có 15 giây ạ. 근데 1만 마디. Nhưng mà cả vạn lời à, 그러면 한 문장에 2.5초라고 해보죠. ví dụ như là một câu là khoảng 2,5 giây đi ạ. 그러니까 1만 마디 방언하려면 몇 시간 Để 걸릴까요? có thể mất vạn lời bằng tiếng lạ thì mất bao nhiêu giây ạ? Mất bao nhiêu lâu ạ? 7시간. Là 7 tiếng à? 7시간 걸려요. 7 tiếng à? 일단 길게 말하는 것이 좋은 것이 아닙니다. Nói chung ạ, cái việc nói dài thì không phải là tốt à? 네? 야고보서에 보면은 Ở trong sách Gia Cơ à, 사람마다 듣기는 속해야 돼. 말하기는 더디하라. hãy mau nghe chậm nói đúng à? 말하기는 더디하라. Hãy chậm, hãy kiệm trong cái việc nói thôi ạ. 전도서 5장 여기 접어두시고요. Chúng ta đánh dấu lại cái sách này ạ. 전도서 5장을 Thì 찾겠습니다. chúng ta cùng mở sách Truyền đạo đoạn 5 à. 전도서 5장 Truyền đạo đoạn 5 à. 2절입니다. Câu 2 ạ. 너는 하나님 앞에서 함부로 입을 열지 말며 급한 마음으로 말을 내지 말라. 하나님은 하늘에 계시고 너는 땅에 있음이니라. 그런즉 마땅히 말을 적게 할 것이라. Con đừng vội vàng mở miệng, cũng đừng hấp tấp nói điều gì trước mặt Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời ở trên trời, còn con ở dưới đất. Vậy hãy ít lời. 네, 일단 말을 적게 하라고 하신 거예요. Nói chung ở đây trước mắt là nói rằng hãy ít lời ạ, kiệm lời ạ. 네, 골로새서 4장에 보면은 Ở trong sách Cô-lô-se đoạn 4 à. 너희 말을 항상 은혜 가운데서 소금으로 고르게 함과 같이 하라. Lời nói của anh em phải luôn có ân hậu và nêm thêm muối. 소금 Nêm muối ạ. 주방에서 사용하십니까? Bình thường chúng ta trong bếp mình nấu ăn mình có hay sử dụng muối không ạ? 그죠? Đúng ạ. 그 소금은 어때요? Muối thì thế nào ạ? 많이 넣어요, 적게 넣어요? Bình thường chúng ta sẽ bỏ nhiều muối vào hay bỏ ít thôi ạ?
적당히. Bỏ một cách vừa phải đúng không ạ? 소금을 많이 넣으면 짜요. 못 먹어요. Chúng ta mà bỏ nhiều muối là mặn không có ăn nổi đâu ạ. 소금을 너무 적게 넣어도 Nhưng mà nếu ví dụ chúng ta bỏ ít muối quá 네, 안 되죠. thì cũng 맛이 không được 안 đúng không ạ? 나잖아요. Nó không có vị à. 그러니까 적당히. Bởi vậy nên là bỏ vừa phải ạ. 말도 Lời nói cũng vậy ạ. 많이 한다고 좋은 게 아닙니다. Không phải cứ nói nhiều là tốt à. 필요한 말을 해야죠. Mà chúng ta phải nói những cái lời cần thiết à. 필요한 말은 해야 되는 거예요. Lời cần thiết là cái mà chúng ta phải nói à. 너무 많아도 안 되고 Nhiều quá cũng không được ạ. 너무 적어도 안 됩니다. Mà ít quá cũng không được ạ. 3절에 Câu 3. 일이 많으면 꿈이 생기고 말이 많으면 우매자의 소리가 나타나느니라. Nhiều điều lo lắng sinh ra chiêm bao, còn nhiều lời thì sinh ra ngu dại. 우매자의 소리가 나온다. Ở đây có nói rằng là sinh ra ngu dại à. 잠언 10장에 보면요. Ở trong sách Châm ngôn đoạn 10 à. 말이 많으면 허물을 면키 어려우나. Ở trong đó có nói là nói nhiều thì khó tránh được lầm lỗi à. 왜냐면 말이 많으면 실수하게 된다. 이 Bởi vì 말이에요. sao? Tức là nói nhiều thì sẽ xảy ra sai sót à. 예, 불필요한 말을 하게 되고 Mình sẽ thành ra là nói những lời không cần thiết à. 말은 한 번 뱉으면은 주워 담을 수가 없어요. Một khi đã thốt ra lời thì không có thu hồi được nữa à. 예? 잘로는 잘못 보내면 후회하면 돼요. Ở trong Zalo chúng ta mà gửi sai nhầm đi chúng ta có thể hủy tin nhắn 예, được à. 근데 말은 한 번 뱉으면은 Nhưng lời nói của chúng ta một khi đã thốt ra rồi à 주워 담을 수가 thì 없어요. không có thể thu hồi được nữa à. 그러니까 조심해야 돼. Bởi vậy nên chúng ta phải cẩn thận ạ. 어떤 그 유명한 예화가 있습니다. 말에 대한 Có một cái câu chuyện nổi tiếng về lời nói như thế này ạ. 한 사람이 Có một người ạ 한 지혜로운 노인을 찾아와서 đi tìm đến một người già khôn ngoan ạ. 이렇게 말했습니다. Và người này có nói như thế này. 선생님 제가 할 말이 있어서 왔습니다. Thưa thầy, tôi có điều muốn nói nên tôi đã tìm đến đây ạ. 그러냐? Thế à? 그거 당신이 하고자 하는 말은 Điều mà anh muốn nói 진실입니까? 참입니까? có phải là sự thật không? Có phải là chân thật không? 그 사람 당황했어요. Người đó bàng hoàng ạ. 사실은 제가 들은 얘기입니다. Thực sự đây là điều mà tôi muốn nói ạ. 그러면 Nếu vậy à? 당신이 하려는 말은 Cái điều mà anh định nói à? 유익한 말입니까? Có phải là điều hữu ích không ạ? 사실은 좀 부정적인 얘기입니다. Thực tế là cái điều tôi định nói là hơi tiêu cực à? 그러면 당신이 하고자 하는 말이 정말 필요한 말이라고 생각하십니까? Nếu vậy thì anh có nghĩ rằng cái lời mà anh đang định nói này nó có phải là cái lời nhất thiết cần nói không? Có cần thiết không ạ? 꼭 필요하진 않습니다. Dạ, không cần nhất thiết à? 그런데 왜 말을 하려고 합니까? Thế thì tại sao anh định nói à? 참도 아니고 Không phải là cái điều chân thật, 필요한 말도 cũng không 아니고 phải điều cần thiết, 유익을 주는 말도 cũng không 아닌데 phải là cái điều gây có ích có lợi. 왜 말을 하려고 하십니까? Thế thì tại sao anh định nói à? 이게 이제 유명한 예화거든요. Đây là một cái ví dụ nổi tiếng à? 우리가 말을 할 때 Khi mà chúng ta nói à, 통과해야 되는 문이 있습니다. có một cái cánh cửa mà chúng ta cần phải thông qua. 진실의 문, Cánh cửa chân thật ạ. 또 정말 필요의 문, Cánh cửa có thực sự cần thiết 또 không ạ? 유익을 끼치는 문, Cái cửa là hữu ích à? 세 가지를 통과해서 Chúng ta phải đi 말하는 qua 거예요. cái cửa, đi qua 3 cửa đó rồi mới để nó thốt ra ngoài à? 왜냐하면 말의 영향력이 엄청나기 때문에 Bởi vì 그렇습니다. sức ảnh hưởng của lời nói nó rất là lớn à. 시편에 보면은 Ở trong sách Thi Thiên à, 나의 혀를 지켜달라는 그런 고백도 있고 ở trong đó cũng có lời bộc bạch rằng xin hãy gìn giữ lưỡi của con à. 입술의 문에 파수꾼을 세워달라는 말씀도 Hãy 있어요. xây dựng người canh gác nơi cửa miệng con à. 그래서 우리는 꼭 필요한 말을 할 수 있도록 Bởi vậy nên ạ, 노력해야 됩니다. chúng ta cần phải nỗ lực để nói được những lời chỉ cần thiết thôi ạ. 5절 Câu 5 ạ. 서원하고 갚지 아니하는 것보다 서원하지 아니하는 것이 나으니. Thà đừng hứa nguyện hơn là hứa nguyện mà không hoàn nguyện. 서원 이제 말로 하는 거예요. Hứa nguyện ở đây là nói à. 여기 6절에도 Ở trong câu 6 ở đây ạ. 내 입으로 내 육체를 범죄케 말라. Đừng để miệng con khiến con phạm tội. 입으로 서원한 것을 말하는 거예요. Tức là ở đây đang nói cái lời hứa nguyện bằng miệng à. 그러니까 이 말은 어떤 말을 해야 됩니까? Lời nói tức là chúng ta phải nói những lời như thế nào ạ? 정직한 말을 해야 돼요. Những lời chính trực ạ. 하나님께 말했으면 그거 지켜야 된다 이 말이에요. Tức là nếu như chúng ta đã nói trước Đức Chúa Trời thì chúng ta phải giữ lời ạ. 정직한 말이라는 것은 내가 말한 lời chính trực ạ. 것을 책임져야 되는 거예요. Lời chính trực là sao? Là chúng ta phải có trách nhiệm đối với lời mà chúng ta đã 내가 nói ra. 말한 것에 대해서 Đối với cái lời mà chúng ta đã nói ra 그걸 지켜야 된다 이 thì 말이에요. chúng ta phải tuân giữ ạ. 예, 그것이 정직한 말. Đó là lời chính trực ạ. 솔직한 말, Lời chân thực ạ. 또 진실된 말, Lời thành thật ạ. 정직한 말이죠. Là lời chính trực đấy ạ. 그런 말을 해야 되는 겁니다. Chúng ta phải có những cái lời nói như vậy ạ. 고린도전서 아까 접어둔 부분 다시 Chúng ta cùng 돌아가 mở lại sách 보시죠. Cô-rin-tô nhất vừa nãy chúng ta đánh dấu ạ. 고린도전서 14장입니다. Cô-rin-tô nhất đoạn 14 ạ. 9절 Câu 9 ạ.
이와 같이 너희도 혀로서 알아듣기 쉬운 말을 하지 아니하면 그 말하는 것을 어찌 알리요? 이는 허공에다가 말하는 것이라. Anh em cũng vậy, nếu lưỡi không nói những điều có thể hiểu được thì làm sao người ta hiểu điều anh em nói, vì anh em chỉ nói vu vơ. 예, 지금 여기는 이제 방언에 대해서 설명하고 있기 때문에 Vì ở trong này đang giải thích về nói tiếng lạ. 일단 방언은 못 알아들으니까 유익하지 않다 nói chung, 이것을 말씀하시고 ở đây đang nói về 계시고요. cái việc là nói tiếng lạ thì người ta không hiểu được nên là không có ích à. 분명한 말을 해야 된다라는 Nói ở 거예요. đây tức là phải nói những cái lời rõ ràng à. 우리는 이제 말로만 분명한 말을 하는 것이 아니고 Không phải là chúng ta chỉ nói những cái lời mà rõ ràng à, 우리의 행함도 분명하게 해야 되겠죠. mà hành động của chúng ta cũng phải rõ ràng, đúng không ạ? 내가 말로 주님을 믿는다고 한다면은 Nếu như mà miệng mình nói rằng mình tin Chúa ạ, 예, 그 삶이 주님을 믿는 삶이 돼야 되는 thì 거예요. đời sống của mình phải là đời sống tin 예, Chúa ạ. 그러니까 말은 내가 하나님 믿는다고 하는데 Miệng thì chúng ta nói rằng mình tin Chúa ạ. 삶은 그렇지 Nhưng mà 않다면 nếu như đời sống của chúng ta không như vậy ạ, 그 스스로가 거짓을 말하는 거잖아요. thì là tự chúng ta đang nói giả dối, đúng không ạ? 그것은 분명한 말이 아닙니다. Thì đó không phải là cái lời rõ ràng ạ. 하나님을 믿는 것이 유익하다라고 내가 말한다면은 Nếu như mà chúng ta đã nói rằng việc tin Đức Chúa Trời là hữu ích ạ, 그 유익한 삶을 선택하며 유익한 삶대로 살아야 되는 거예요. thì chúng ta phải sống một đời sống hữu ích theo như sự lựa chọn hữu ích của mình ạ. 그것이 분명한 말 중에 하나입니다. Thì đó là một trong những lời nói rõ ràng ạ. 여기 7절에는 Ở trong câu 7 ở đây ạ, 전하, 검은 고와 같이 악기를 얘기했습니다. ở trong này có nói đến nhạc cụ như là sáo, thụ cầm ạ. 8절에는 Còn câu 8 ạ, 나팔을 이야기했습니다. thì nói đến kèn ạ. 이게 말하고 연관돼 있다는 거죠. Tức là cái này nó có liên quan đến lời nói à? 왜 악기를 말씀하셨을까? Tại vì sao ở trong này Chúa lại nói đến nhạc cụ à? 악기처럼 말하라는 거예요. Ở đây tức là hãy nói như nhạc cụ à? 왜 나팔을 말씀하셨을까? Tại vì sao Chúa lại nói đến kèn à? 나팔과 같이 말하라는 거예요. Tức là hãy nói như cái kèn à? 물론 여기서 강조하는 부분은 Đương nhiên cái phần nhấn mạnh ở đây ạ, 분명한 소리를 내야 된다라는 거죠. là phải nói những lời rõ ràng ạ. 우리의 말이 분명해야 되고 Lời nói của chúng ta phải rõ ràng ạ. 우리의 삶이 분명해야 됩니다. Đời sống của chúng ta phải rõ ràng ạ. 예, 우리가 그리스도인이라면 Nếu như chúng ta là cơ đốc nhân ạ, 그리스도인처럼 살아야 되는 거예요. thì chúng ta phải sống như một cơ đốc nhân ạ. 그게 분명한 말을 하는 겁니다. Cái đó là việc mà chúng ta đang nói lời rõ ràng ạ. 예, 악기도 성경에서 악기에 대한 말씀이 많죠. Nhạc cụ ạ, ở trong Kinh Thánh cũng có nhiều lời nói đến nhạc cụ ạ. 또 성경에는 나팔도 자주 등장을 Và ở 합니다. trong Kinh Thánh cũng thường xuất hiện đề cập đến kèn ạ. 예, 언제 악기를 사용합니까? Mình sẽ sử dụng nhạc cụ khi nào ạ? 언제 나팔을 사용하죠? Mình sẽ sử dụng kèn khi nào ạ? 예, 그것을 우리가 살펴본다면 Nếu như mà chúng ta cùng suy xét về cái đó ạ. 우리가 언제 어떤 말을 해야 되는지를 좀 알 수가 있습니다. Vậy thì chúng ta sẽ biết là chúng ta sẽ phải nói khi nào và nói những lời như nào ạ? 예, 우리 시편 33편을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 33 ạ. 시편 33편 Thi Thiên đoạn 33 ạ. (2절입니다) Câu 2 ạ. 수금으로 여호와께 감사하고 10줄 비파로 찬송할지어다. Hãy dùng đàn lia mà cảm tạ Đức Giê-hô-va, hãy dùng đàn hạc 10 giây mà ca ngợi Ngài. 악기는 약 하나님을 찬양할 때 사용이 됩니다. Nhạc cụ được sử dụng khi mà ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 예. 그래서 이 vậy nên 언약궤가 들어올 때 다윗이 언약궤를 이동시킬 때에도 Kể cả khi mà David cho dịch chuyển hòm giao ước ạ. 각종 악기를 동원해서 연주했습니다. Ông đã sử dụng các loại nhạc cụ và thổi ạ. 예. 우리가 어떤 말을 해야 됩니까? Vậy thì chúng ta phải nói những lời như nào ạ? 하나님을 찬양하는 말을 해야 되는 Chúng ta 거예요. phải nói những lời ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 그것이 악기와 같은 말입니다. Đó là những lời giống như nhạc cụ ạ. 우리 기도할 때 Khi mà chúng ta cầu nguyện ạ. 기도할 때 어떻게 시작하죠? Khi mà chúng ta cầu nguyện thì chúng ta bắt đầu bằng lời nào ạ? 우리 기도에 대해서 연초에 좀 배웠는데 Hồi đầu năm chúng ta vừa học về lời cầu nguyện rồi đấy ạ. 기도할 때 어떤 내용으로 시작하는 게 좋습니까? Khi mà chúng ta bắt đầu lời cầu nguyện thì chúng ta bắt đầu bằng lời gì là tốt ạ? 하나님에 대한 찬양으로 시작하는 겁니다. Chúng ta bắt đầu bằng sự ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 그래서 왜 전능하신 하나님, 사랑이 많으신 하나님에 대한
그런 언급으로 기도를 시작하잖아요. Bởi vậy nên là khi mà bắt đầu cầu nguyện thì chúng ta hãy bắt đầu bằng lời là Đức Chúa Trời toàn năng, hay là Đức Chúa Trời là đấng giàu lòng yêu thương, đúng 그 không ạ? 기도를 아름답게 꾸미려고 하는 것이 아니고요. Ở đây không phải là mình làm như vậy là để trang trí, 그것이- tô điểm cho lời cầu nguyện của chúng ta trở nên đẹp đẽ đâu ạ. 하나님을 찬양하고 있는 겁니다. Mà ở đây là đang ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 하나님께 영광을 돌리는 것이 하나님 찬양이거든요. Việc tôn cao Đức Chúa Trời ạ, đó chính là việc dâng vinh quang lại cho Đức Chúa Trời ạ. Ca 그래서 ngợi Đức Chúa Trời đấy ạ. 이 하나님을 높이는 말을 해야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta phải nói những lời tôn cao Đức Chúa Trời ạ. 법궤가 들어올 때 Khi mà hòm giao ước đi vào ạ, 찬양을 했습니다. họ đã ca ngợi ạ. 악기가 울렸습니다. Nhạc cụ đã được vang lên ạ. 우리가 주님의 일을 할 때 Khi mà chúng ta làm công việc của Chúa 어떻게 해야 됩니까? thì chúng ta phải làm như thế nào ạ? 찬양해야 됩니다. Chúng ta phải ca ngợi ạ. 하나님의 일이 이루어질 때 Khi mà công việc của Đức Chúa Trời được thành hiện thực ạ, 그때 찬양해야 되는 거예요. lúc đó chúng ta cần phải ca ngợi ạ. 우리 교회에서 봉사하시면 좀 힘드시죠? Khi mà chúng ta phục vụ ở trong hội thánh thì mệt mỏi đúng không ạ? 그거 어떻게 해야 돼요? Vậy thì chúng ta phải làm nào ạ? 힘들어 죽겠다. Ôi mệt chết thì được ấy. 물론 힘들지만 몸은 Đương nhiên, 힘들어요. mà thể xác của chúng ta thì có thể mệt ạ. 예, 저도 어제 엘리베이터가 없으니까 Ví dụ như hôm qua ạ, tại nhà mình không có thang máy ạ. 일단 제일 힘든 게 뭐냐면은 왔다 갔다 하는 거 Cái 제일 gì, 힘든 것 같아요. cái gì mệt nhất ạ? Thầy nghĩ là cái việc mà cứ đi lên cầu thang đi xuống, đi lên đi xuống. 특히 우리 어머니들 그 식재료를 들고 올라갈 때 Đặc biệt là khi các mẹ phải vác vật liệu, nguyên vật liệu nấu ăn đi lên ạ. 와, 그 같이 그 무거운 거 들고 올라가잖아요. Cùng vác những cái đồ nặng đó lên ạ. 예, 그럼 진짜 힘들어요. Thực sự rất là mệt ạ. 그러니까 왔다 갔다 하는 게 힘든 것 같아요. Mà nói chung cứ đi đi lại lại thì rất là mệt ạ. 그래도 우리는 Dẫu vậy chúng ta 하나님을 찬양해야 됩니다. vẫn phải ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 무거운 거 들고 가실 때는요, Khi mà chúng ta vừa vác đồ nặng và chúng ta đi ạ, 우리 부영재님 힘이 세요. như người anh em Vũ rất là khỏe ạ. 항상 기다리고 있어요. Mọi người rất là chờ đợi người anh em ạ. 정말 친절해요, 부영재님. Người anh em Vũ rất là thân thiện luôn ạ. 그래서 뭐 부탁하셔도 Nhờ cái gì cũng được ạ. 항상 웃으면서 Người anh em cũng vừa cười ạ 이렇게 해주시니까 và giúp đỡ ạ. 언제든지 믿고 맡기십시오. Nên là mọi người cứ tin tưởng lúc nào cần cái gì cứ nhờ người anh em Vũ ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 그래서 이 하나님의 일을 할 때도 Kể cả khi mà làm công việc của Đức Chúa Trời ạ, 우리가 찬양을 해야 됩니다. chúng ta cũng phải ca ngợi ạ. 시편 81편입니다. Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 81 ạ. 시편 81편 Thi Thiên đoạn 81 ạ. 일절 Câu 1 ạ. 우리 능력 대신 하나님께 높이 노래하며 야곱의 하나님께 즐거이 소리할지어다. Hãy cất tiếng ca vang cho Đức Chúa Trời là sức lực của chúng ta. Hãy trỗi tiếng reo mừng cho Đức Chúa Trời của Gia-cốp. 시를 읊으며 소고를 치며 아름다운 수금에 비파를 아우를지어다. Hãy cất tiếng ca và gióng trống cơm, gảy đàn du dương hòa với đàn lia. 네. 음악을 들으면은 Khi mà nghe âm nhạc ạ, 네, 어때요? 마음이 어떻습니까? thì tấm lòng của chúng ta thấy thế nào ạ? 아우 시끄러. Ồn thế. 네, 그렇게 합니까? Chúng ta có thấy vậy không ạ? 네, 우리 악기를 연주하는 분들 참 좋은 것 같아요. Những vị mà có thể chơi được nhạc cụ ấy, rất là tốt đúng không ạ? 사람을 즐겁게 해주잖아요. Tại vì cái điều đó nó đem lại niềm vui cho người nghe, 계속 듣고 싶잖아요, 그죠? khiến cho người khác liên tục muốn nghe đúng không ạ? 음악은 악기는 Nhạc cụ, âm nhạc ạ, 듣는 사람들을 즐겁게 하지 않습니까? nó chẳng phải là làm cho người nghe cảm thấy vui hay sao ạ? 그래서 잠언 16장에 보면 Bởi vậy nên trong sách Châm ngôn đoạn 16 ạ, 선한 말은 꿀송이 같아서 마음에 달다라고 그랬습니다. lời tốt lành ạ, giống như mật làm mềm mại tấm lòng đúng không ạ? 선한 말. Lời thiện lành ạ. 에베소서에는 선한 말이 이게 덕을 세우는 말이다라고 Còn ở 했거든요. trong sách Ephesos thì nói ạ, những lời thiện lành là những lời mang tính xây dựng ạ. 그러니까 이 마음을 즐겁게 하는 말을 해야 됩니다. Tức là chúng ta phải nói những lời làm vui lòng ạ. 네, 그 아름다운 말들 있잖아요. Có những cái lời đẹp đẽ đấy ạ. 네, 일단은 소리는 Trước tiên âm thanh ạ, 부드럽게 phải là mềm mại ạ. 부드럽게 해야죠. Phải nói một cách mềm mại đúng không ạ? 피아노도 얼마나 그 선율이 부드럽습니까? Cái tiếng nhạc piano, sự uyển chuyển, âm điệu của nó thật mềm mại biết bao ạ. 막 소리만 크게 하는 거 아니죠? Chứ không phải là nó cứ huỳnh to đúng không ạ? 부드럽게. Rất là mềm mại ạ. 이 부드러운 말. Những lời mềm mại ạ. 부드러운 말은요 뼈를 꺾는다고 했습니다. Ở Kinh Thánh có câu ạ, lời mềm mại làm bẻ gãy xương đúng không ạ? 몸에서 가장 딱딱한 부분이 뼈예요. Cái bộ phận cứng nhất ở trong cơ thể của chúng ta là xương ạ. 뼈를 어떻게 꺾어요? Mà xương thì làm sao mà bẻ gãy được ạ? 뼈
꺾으려고 하면은요 뼈는 부러져요. Để mà bẻ gãy xương là chúng ta phải làm vỡ cái xương đấy luôn à? 뼈는 꺾을 수가 없습니다. Bởi vì xương thì không có thể bẻ gãy 근데 được à? 뭐가 뼈를 꺾습니까? Nhưng mà cái gì có thể bẻ gãy xương à? 부드러운 말. Là một lời nói mềm mại à? 부드러운 말이 뼈를 꺾습니다. Lời mềm mại có thể bẻ gãy xương à? 네. 불가능한 일이 이루어진다는 거예요. Tức là việc bất khả năng nó lại có thể xảy ra. 예, 놀라운 일이 이루어지는 겁니다. Một việc kinh ngạc có thể xảy ra. 그래서 이 부드러운 말 하기를 좋아해야 돼요. Bởi vậy nên mình phải thích nói những cái lời mềm mại à? 고린도전서 13장에 Ở trong sách Cô-rin-tô nhất đoạn 13, 사랑은 오래 참고 tình yêu thương hay nhịn nhục, 사랑은 tình yêu thương hay 온유하며. nhân từ à? 온유는 Sự nhân từ ở đây à? Hay như trong tiếng Hàn là sự ôn nhu à? 어떤 번역에는 친절이라고 돼 있더라고요. Ở trong một cái bản dịch khác thì còn nói dịch là sự thân thiện à? 네. 굉장히 새로웠습니다. 성경을 보면서. Và khi mà nhìn nội dung này ở trong Kinh Thánh thì thầy cảm thấy rất là mới mẻ à? 친절하게 하는 것도 사랑이구나. Cái việc mà đối xử một cách thân thiện thì cũng là 사랑이다. tình yêu thương à? 그러니까 사랑은 실천으로 돼 있잖아요, 다. Tình yêu thương thì đều là thực tiễn cả. 네? 사랑은 다 행하는 거잖아요. 감정이 아닙니다. Tình yêu thương đều là việc làm chứ nó không phải là cảm xúc à? 우리는 너희 모든 일을 사랑 가운데 행하라 이랬죠? Chúa đã nói là hãy làm mọi việc trong tình yêu thương đúng không ạ? 고린도전서에 있습니다. Ở trong nội dung Cô-rin-tô nhất đấy ạ. 그럼 사랑을 실천할 때 거기 들어가는 게 친절이라고. Và trong những cái mục mà chúng ta cần phải thực tiễn tình yêu thương thì đó nó có cái sự thân thiện à? 가족들한테 이야기할 때도 Khi mà chúng ta nói chuyện với gia đình cũng vậy à? 친절하게 해야 돼요. Chúng ta phải nói một cách thân 근데 thiện à? 막 마음이 불편하고 막 그럴 때는 những lúc 친절한 말이 안 나오잖아요. những lúc mà tấm lòng khó chịu không thoải mái thì khó để cho chúng ta có thể nói ra những lời thân thiện đúng không ạ? 그래도 Giống vậy à? 사랑을 실천하기 위해서는 Để có thể thực tiễn tình yêu thương à? 친절한 말을 써야 돼요. Chúng ta phải nói những cái lời thân thiện à? 교회에서도 마찬가지예요. Ở trong hội thánh cũng tương tự như vậy à? 교회에서는 절대 험악한 말 하면 안 됩니다. Ở trong hội thánh chúng ta tuyệt đối không được nói những cái lời ác ý hay là những lời hiểm ác ạ. 친절한 말 쓰셔야 됩니다. Chúng ta phải nói những lời thân thiện à? 그러니까 예의 지켜서 말하는 거예요. Bởi vậy nên chúng ta phải giữ cái sự tôn trọng và nói à? 예, 우리 호칭도 Kể cả cái cách xưng hô cũng vậy 우리 à? 형제님, 자매님 이렇게 하시기로 했죠. Chúng ta đã hứa rằng là chúng ta đã thống nhất rằng là mình sẽ gọi là người anh em, người chị em đúng không ạ? 님 붙여야 됩니다, 님. Chúng ta phải gọi cụ thể là người anh em gì đó, người chị em gì đó đúng không ạ? 베트남어로도 찌엠, 아냄 붙이잖아. người anh em 붙여야 돼요. Giống như tiếng Việt của mình cũng vậy, thay vì mình gọi là anh em gì đó, chị em gì đó thì chúng ta phải gọi là người anh em, người chị em đúng không ạ? 어떤 분들은 chị ơi, chị ơi. Có người thì hay gọi là chị ơi, 언니, 언니. chị ơi. 그거 이제 인간적인 생각으로는 이게 친밀해 보이잖아요. Nhìn về mặt con người thì tạo ra cái cảm giác là thân thuộc và thân thiết đúng không ạ? 예. 그런데 형제님, 자매님 하는 것이 더 아름다운 거예요. Tuy nhiên cái việc mà chúng ta gọi là người anh em và người chị em thì nó đẹp hơn nhiều ạ. 사람마다 다 기준이 달라요. Mỗi người đều có một cái tiêu chuẩn khác nhau ạ. 어떤 분은 형제님 하는 게 맞다고 생각해요. Có người thì suy nghĩ là gọi là người anh em thì mới đúng. 어떤 분은 좀 편하게 불러도 된다고 생각해요. Có người thì suy nghĩ là gọi một cách thoải mái cũng được. 네, 그럼 어디 기준에 맞춰야 돼요? Nếu vậy thì chúng ta phải khớp cái tiêu chuẩn này ở đâu ạ? 어느 기준에 맞춰야 됩니까? Chúng ta sẽ phải khớp tiêu chuẩn vào điều gì ạ? 네? 보수적인 기준에 맞춰야죠. Chúng ta phải khớp tiêu chuẩn vào sự bảo thủ ạ. 네. 나는 문제가 안 될지라도 다른 분들한테 문제가 될 수 있습니다. Cho dù là mình có thể không có vấn đề trong việc đó nhưng người khác có thể có vấn đề. 왜냐하면 이 문제는요 계속 들려요. Tại vì cái vấn đề này liên tục được truyền đến ạ. 문제가 안 되시는 분들은 편하게 부르죠. Những vị mà không có vấn đề gì cứ gọi thoải mái đúng không ạ? 본인이 문제 안 되는 거예요. Tại vì bản thân không thấy nó có vấn đề nên mới 근데 gọi 다른 ạ. 분들은 그 불편할 수 있어요. Nhưng mà những người khác có thể cảm thấy không thoải mái ạ. 최대한 예의를 갖춰서 부르는 것이 가장 좋습니다. Bởi vậy nên ít nhất là chúng ta phải giữ cái lễ phép và chúng ta gọi theo một cái quy chuẩn thì tốt hơn. 물론 개인적으로 있을 때는 Đương 편하게 nhiên 할 수 있죠. khi mà chúng ta chỉ có hai cá nhân với nhau riêng thôi chúng ta có thể gọi thoải mái ạ. 그런데 여기는 이제 공동체잖아. Tuy 공동체. nhiên ở đây là một tập thể ạ. 우리는 모든 것은 서로 영향을 주고받는 겁니다. Chúng ta thì đều có cái sự ảnh hưởng cho đi cho lại ạ. 그래서 이 말을 잘 할 필요가 있어요. Bởi vậy nên chúng ta cũng cần phải nói giỏi ạ. 일단 상대방을 존중하는 그런 말을 해야 됩니다. Chúng ta phải nói những cái lời tôn trọng đối phương ạ. 마음을 불편하게 하면 안 되겠죠? Chúng ta không được nói những lời làm cho đối phương cảm thấy khó chịu trong lòng đúng không ạ? 즐거운 마음을 갖게 해야 되겠죠? Chúng ta phải làm cho đối phương có cái tấm lòng vui vẻ đúng không ạ? 칭찬하는 거 너무 좋잖아요. 칭찬. Khen ngợi ạ là điều tốt đúng không ạ? 칭찬의 말. Những lời nói khen ngợi ạ. 어떤 분이 저한테 물어보시는데 Có người thì hỏi thầy ạ.
성경에 칭찬에 대한 말씀도 있습니까? Ở trong Kinh Thánh có lời nói đến sự khen ngợi không ạ? 근데 있더라고요. Nhưng mà có đấy ạ. 요한계시록에 보니까 Ở trong sách Khải Huyền ạ. 7교회를 말씀하실 때 예수님께서 Khi mà Đức Chúa Giêsu nói về 7 hội thánh ạ. 예, 먼저 칭찬하고 Đầu tiên là Chúa khen ngợi ạ. 시작하시는 거예요. Rồi sau đó Chúa mới bắt đầu ạ. 내 인내를 내가 알고 있다. Con biết ta biết sự nhẫn nại của con. 그러나 Tuy nhiên, 책망. rồi sau đó Chúa trách mắng ạ. 항상 칭찬 먼저 Nói chung 하셨어요. là Chúa luôn là khen ngợi trước ạ. 그러니까 우리도 칭찬의 말을 할 필요 있거든요. Tức là chúng ta cũng có lúc phải nói những lời khen ngợi ạ. 칭찬하려면은 Mà để khen người khác ạ, 그 사람에 대해서 잘 알아야 돼요. thì chúng ta phải biết rõ về đối phương ạ. 그 좋은 말을 아무거나 한다고 해서 칭찬 아니죠. Không phải là chúng ta cứ nói lời hay, lời tốt nào bất kỳ là có thể trở thành sự khen ngợi ạ. 그런 거는 빈말이라고 그러죠. Cái đó là những lời nói là không có lõi đúng không ạ? Không có ruột. 빈말을 듣는다고 뭐 기분 좋을 사람 없어요. Nói chung là nói những cái lời mà không có lõi ạ, thì những người nghe thì không có thể nào thấy thực sự vui được ạ. 칭찬하려면 그 사람에 대해 잘 알아야 되거든요. Nếu như mà để khen ngợi thì mình phải biết rõ về người đó. 칭찬할 거리를 찾아야 되잖아요. Chúng ta phải tìm ra cái để khen người đó ạ. 그 칭찬은 큰 동력이 되죠. Sự khen ngợi nó trở thành một cái động lực lớn ạ. 네, 좋은 말입니다. Đó là lời nói tốt ạ. 악기와 같은 말입니다. Đó là những lời giống như là nhạc cụ ạ. 하루에 한 번씩 칭찬해 주세요. Mỗi ngày chúng ta hãy khen một câu đi ạ. 우리 주변 사람들에게, Chúng ta hãy khen người xung quanh của mình ấy ạ. 남편에게, Mình hãy khen chồng mình ạ. 아내에게. Hay là dành cho vợ mình nữa ạ. 그 칭찬에 참 인색해요, 사람이. Con người ta rất là keo kiệt trong sự khen ạ. Khen ngợi ạ. 칭찬하면 얼마나 좋겠어요. Khen ngợi là điều tốt biết bao ạ. 당신 내가 보니까 참 이거 잘한 것 같아요. Tôi thấy là bạn làm cái này rất là giỏi. 네. 그 감사하는 말도 Hay là một cái câu cảm ơn ạ. 네, 너무 아름다운 말이잖아요. Nó là một cái câu cũng rất là đẹp đúng không ạ? 당신이 있어서 너무 힘이 돼요. Có bạn làm cho tôi cảm thấy rất là được có sức ạ. 그게 악기와 같은 말이에요. Đó là những cái lời giống như là nhạc cụ ạ. 음악 듣는 거 너무 좋잖아요. Khi mà nghe âm nhạc thì chúng ta cảm thấy rất là thoải mái, 네. đúng không ạ? 사무엘상 Samuel nhất ạ, 16장입니다. đoạn 16 ạ. 사무엘상 Samuel nhất ạ. 16장 Đoạn 16 ạ. Câu 23. 하나님의 부리신 악신이 사울에게 이를 때에 다윗이 수금을 취하여 손으로 탄즉 사울이 상쾌하여 낫고 악신은 그에게서 떠나더라. Từ đó trở đi, mỗi khi Đức Chúa Trời sai ác thần nhập vào Saul thì David lấy đàn hạc đánh lên, Saul được khuây khỏa thoải mái và ác thần lìa khỏi ông. 네. 이 음악이 갖고 있는 힘이 있죠. Âm nhạc thì mang theo sức mạnh đúng không ạ? 세상에서도 Kể cả ở trong thế gian ạ. 심리 치료법 중에 음악 치료하는 게 있잖아요. Một trong những cái liệu pháp trị liệu tâm lý ạ, một trong số đó là có một cái liệu pháp gọi là liệu pháp trị liệu bằng âm nhạc ạ. 예, 사울도 Saul ạ, 이 악기로 마음을 치유했습니다. đã được trị liệu tấm lòng bằng âm nhạc ạ. 예, 악기 연주를 들을 때 여러 가지 감정들이 올라와요. Khi mà nghe nhạc cụ ạ, thì mình có thể trào dâng nhiều cảm xúc ạ. 막 비장한 음악을 들으면요. Khi mà nghe những cái đoạn nhạc mà bi tráng, hào 마음에 hùng 막 ạ, 용기가 생기고 비장해지죠. tấm lòng của mình trở nên có dũng khí và hào hùng theo đúng không ạ? 마귀들과 싸울지라 죄악 벗은 형제여 담대하게 마귀들과 싸울지라 Cho dù là mình có chiến đấu với ma quỷ ạ, 예? 그런 찬송 부르면 막 비장해지잖아요. khi mà nghe cái bài hát thánh ca như vừa rồi thì tấm lòng của mình cảm thấy trở nên rất là hào hùng, bi tráng đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 그 음악이 그렇게 사람을 만든다니까요. Âm nhạc làm cho con người trở nên như vậy ạ. 슬픈 연주를 들으면은 Hay là khi mà nghe những cái bản nhạc buồn ạ, 눈물이 막 뚝뚝 떨어져요. nước mắt của chúng ta tuôn tòng tòng xuống đúng không ạ? 이 찬송가 들을 때 위로가 참 많이 됩니다. Khi mà chúng ta nghe thánh ca, có nhiều khi chúng ta được an ủi ạ. 이 찬송에서 위로를 받지 못하는 분이 있다면 Nếu như mà có vị nào mà không nhận được sự an ủi thông qua cái việc nghe thánh ca, 정말 안타까운 거예요, thì 지금. đó là một cái điều rất đáng tiếc đấy ạ. 찬송을 하나님 주신 거예요. Thánh ca là cái mà Đức Chúa Trời ban cho mình ạ. 음악을 누가 만들었냐? Ai đã tạo ra âm nhạc ạ? 하나님 만드신 겁니다. Là Đức Chúa Trời ạ. 특별히 루시퍼는 Đặc biệt Lucifer ạ, 음악을 하는 천사였다라고 그러죠? được nói là thiên sứ ca ngợi đúng không ạ?
하나님 만드신 거예요. Là Đức 하나님 Chúa Trời 우리에게 làm 주신 ra. 겁니다. Là Đức Chúa Trời làm ra cho chúng ta. 그래서 우리가 Bởi vậy nên chúng ta 힘을 붙듣는 그런 말을 해야 됩니다. phải nói những lời gắn sức cho người ta. 예. 지혜로운 자의 혀는 네. 양약과 같다 그랬습니다. 양약, 약. Lưỡi của người khôn ngoan giống như thuốc à. 말인데요, 약 같다, 약. Mặc dù là lời nói nhưng mà nó lại giống như thuốc luôn ạ. 마음을 치유하는 거예요, 말이. Lời nói giúp trị liệu tấm lòng à. 혹은 칼로 찌름같이 함부로 말하거니와. Giống như lời nói bừa bãi khác nào nhát dao đâm. 근데 어떤 말은 약이에요, 약. Có lời nói ạ, có lời nói thì giống như thuốc à. 참 그 공감하는 말이 참 사람에게 힘을 많이 주죠. Lời nói đồng cảm thì sẽ tạo ra sức rất là nhiều cho người nghe, đúng không ạ? 그 마음을 알아주는 거거든요. Đồng cảm ở đây tức là hiểu được cho tấm lòng của đối phương à. 이해하는 말. Những lời nói hiểu cho đối phương à. 그래서 이 위로의 말, Những lời an ủi à. 격려의 말, Hay những lời động viên khích lệ à. 이런 것들이 악기와 같은 말이거든요. Đây là những lời giống như nhạc cụ à. 사람의 마음에 힘을 주는 말입니다. Là những lời giúp cho tấm lòng của con người thêm sức à. 이사야, Chúng ta cùng mở Ê-sai ạ. 이사야 50장입니다. Đoạn 50 ạ. 이사야 50장 Ê-sai đoạn 50 ạ. 4절입니다. Câu 4 à. 주 여호와께서 학자의 혀를 내게 주사 나로 곰핍한 자를 말로 어떻게 도와줄 줄을 알게 하시고 아침마다 깨우치시되 나의 귀를 깨우치사 학자같이 알아듣게 하시도다. Chúa là Đức Giê-hô-va đã ban cho ta cái lưỡi của người được dạy dỗ để ta biết dùng lời nói, nâng đỡ kẻ mệt mỏi. Ngài đánh thức ta mỗi buổi sáng, Ngài đánh thức tai ta để lắng nghe như người học trò vậy. 곰핍한 자를 어떻게 도와줄 수 있을까? 말로 도와주는 거예요. Ở đây có thể làm nâng đỡ kẻ mệt mỏi bằng gì ạ? Bằng lời nói à? 예. 정말 필요한 말을 했을 때 그 khi- 사람 도와주는 겁니다. Khi mà mình nói cái điều cần thiết, thực sự cần thiết cho người đó thì có thể giúp cho người đó à? 예. 어떤 말은요. 이 Có những lời ạ. 하나님의 말씀. 우리가 하나님의 말씀을 전할 때 Khi mà chúng ta truyền giao lời của Đức Chúa Trời ạ, 그 사람의 마음에 힘을 줄 수 있거든요. lời nói đó có thể tạo cho sức trong tấm lòng của người đó sức lực ạ. 여기 이사야가 어떤 말을 하겠어요? Như ở trong Ê-sai này nói những lời như nào đấy ạ? 하나님 말씀 전하는 겁니다. Là truyền giao lời của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 바르게 살자고 권면했을 때 Khi mà chúng ta khuyên rằng hãy sống một cách đúng đắn ạ, 예, 오히려 거기서 큰 힘을 얻을 때가 thì 있습니다. ngược lại có khi là ở đấy ạ, sẽ tạo ra một cái sức lớn cho người đấy ạ. 인간적인 위로를 말하는 게 아니에요. Ở đây không phải là nói về sự an ủi mang tính con người ạ, 바른 말을 해야 되겠죠. mà phải nói những cái lời đúng đắn, đúng không ạ? 학자의 혀와 같은 말. Là lời giống như là một học giả, một người học trò. 하나님 말씀을 잘 알아야 되겠죠. Tức là mình phải biết rõ lời của Đức Chúa Trời ạ. 그 기러기가 있습니다. 기러기 철새입니다. 기러기 Có một cái con loài chim di cư ạ. 철새. Một cái loài chim di cư ạ. 1년에 Một năm ạ. 4만 킬로를 날아간다 그래요. Người ta nói rằng nó sẽ bay khoảng 40.000 km ạ. 4만 킬로면요. 지구 40.000 한 바퀴 도는 거래요. 40.000 km là cái độ dài đi vòng quanh trái đất một vòng rồi đấy ạ. 그 날아갈 때 얼마나 힘들겠어요. Mà khi mà bay ạ, nó mệt biết bao ạ. 예. 그 기러기가 V자 편대로 이렇게 쫙 날아갑니다. Cái con này, loài chim này, nó khi mà bay di chuyển thì nó sẽ tạo thành một hình chữ V và di chuyển theo đàn là như vậy. 왜 그러냐면 Tại vì sao ạ? 이 V자 편대를 만들면 Tại vì khi mà nó sẽ hình thành một hình chữ V và bay ạ, 공기의 저항을 줄일 수가 있대요. nó có thể làm giảm cái tác động của không khí ạ. 그래서 가장 앞으로 날아가는 그 기러기는 Nên là cái con đi đầu ạ, ấy ạ, 제일 힘들어요. cái con đấy là con mệt nhất ạ. 예, 공기의 저항을 그대로 100% Tại 받는. nó phải là chịu toàn bộ cái lực cản của không khí ạ. 그리고 그 두 번째, 세 번째 날아가는 기러기는 Và cái con bay thứ hai, thứ ba, thứ tư ạ, 예, 수월해요. thì nó thuận tiện hơn ạ. 예. 그래서 이제 서로 이렇게 순서를 바꿔가면서 Bởi vậy nên là nó sẽ liên tục thay đổi vị trí ạ, 그렇게 날아간다고 và nó 합니다. bay ạ.
그런데요, 뒤에서 막 소리를 지르면서 날아가요. Khi mà bay ạ, những cái con ở phía đằng sau và liên tục chúng nó đều kêu gào và bay ạ. 기러기 보셨어요, 나는 거? Mọi người có bao giờ nhìn thấy cái loài chim di cư đấy nó bay chưa? 막 시끄러워요. Nó liên tục bay và cứ kêu ô ác ô ác, đúng không 근데 왜 그런지 몰랐죠. ạ? Mình không biết là tại sao là nó lại kêu như 왜 vậy, đúng không 그럴까? ạ? Đúng ạ. 근데 학자들이 연구를 Nhưng mà 해보니까 các nhà học giả khi mà nghiên cứu ạ, 야, 그게 응원하는 거래, 응원. đó là cái tiếng động viên ạ. 앞에 날아가는 새가 너무 힘드니까 Bởi vì những cái con mà bay đằng trước nó rất là mệt ạ. 응원하는 거래. Nên là nó kêu để động viên ạ. 야, 이거 이 응원하는 말 얼마나 좋은 겁니까? Cái lời động viên là cái lời tốt biết bao ạ. 전도하는 분들 응원하는 거 얼마나 중요한 겁니까? Cái việc mà động viên những người đang truyền giảng đó là điều tốt biết bao, quan 봉사하는 trọng biết bao. 분들 잘 할 수 있도록 응원해 주는 게 얼마나 좋은 겁니까? Cái việc mà động viên những người đang vất vả phục vụ ạ, đó là cái điều tốt biết bao ạ. 응원에 힘이 있다니까요. Ở trong cái sự động viên thì nó có sức ạ. 요즘에 월드컵 하시는 거 아세요? Dạo gần đây đang diễn ra World Cup, mọi người biết không ạ? 북중미 월드컵. World Cup Bắc Trung Mỹ ạ. 한국이 멕시코에 1대 0으로 졌어요. Hàn Quốc đã thua Mexico 1-0 ạ, 0-1 ạ. 네. 근데 이렇게 패배하고 나서 인터뷰하는 걸 봤는데 Và thầy có xem một cái bài phỏng vấn sau khi mà đội tuyển quốc gia của Hàn Quốc bị thua ạ. 그 외국에 나가서 Khi mà đi ra nước ngoài ạ, 경기하는 것이 굉장히 힘들다고 그러네요. họ nói rằng ạ, cái việc mà thi đấu nó rất là mệt mỏi ạ. 예, 왜냐면 Vì sao ạ? 멕시코 가서 경기했잖아요. Tại vì là lần đấy là thi ở trên sân của Mexico ạ. 그러니까 관중들이 다 멕시코인이야. Nên là toàn bộ những cái người mà xem trận đấu đó toàn là người Mexico ạ. 그 수만 명이 모였는데 Hàng trăm nghìn người toàn là người Mexico. 그럼 멕시코 선수들이 입장하면 와 하고 Khi mà các cầu thủ của Mexico ra thì mọi người muốn wow, đúng không ạ? 손흥민이 입장 딱 하니까 Nhưng mà khi mà Son Heung-min đi ra, 우 họ này 하는 거예요. họ làm vậy ạ. 그 상태로 경기하는 게 굉장히 어렵대요. Cái việc mà chơi ở một trận đấu ở trong cái trạng thái như vậy rất là khó ạ. 야, 이 스포츠에서도 응원의 힘이 있구나. Tức là ở trong một cái chơi thể thao thôi ạ, cái trận chơi thể thao thôi, cái sự động viên ạ. 근데 우리가 rất là quan trọng 하나님의 ạ. 일을 하는데 응원 안 하면 어떻게 되겠어요? Vậy thì chúng ta trong công việc của Đức Trời mà không có cái sự động viên như vậy thì như thế nào đây ạ? 예. 세상 사람들은 우리를 응원하지 Những người 않습니다. thế gian thì không có ủng hộ chúng ta, động viên chúng ta ạ. 멕시코 관중처럼. Giống như là những cổ động viên của Mexico ạ. 예, 그죠? Đúng không ạ? 우리가 응원해야 돼요. Chúng ta 서로를. phải động viên lẫn nhau ạ. 이것이 악기와 같은 말입니다. Đây chính là những lời giống như là nhạc cụ ạ. 예. 그리고 또 나팔과 같은 말을 하라고 그랬죠. Và Kinh Thánh còn nói là phải nói những lời giống như cái kèn, đúng không ạ? 나팔은요 언제 울리냐면 Cái kèn nó sẽ được thổi khi nào ạ? 하나님이 임재하셨을 때 나팔 소리가 났어요. Khi mà Đức Chúa Trời hiện ra thì tiếng kèn sẽ được thổi ạ. 출애굽기 19장입니다. Chúng ta cùng mở sách Xuất Ai Cập ký đoạn 19 ạ. 하나님이 언제 임하셨습니까? Đức Chúa Trời đã hiện ra khi nào ạ? 출애굽기 19장 Xuất Ai Cập ký đoạn 19 ạ. 16절입니다. Câu 16 ạ. 제3일 아침에 우레와 번개와 빽빽한 구름이 산 위에 있고 나팔 소리가 심히 크니 진중 모든 백성이 다 떨더라. Vào sáng ngày thứ ba có sấm chớp và một đám mây dày đặc ở trên núi cùng tiếng kèn vang dội. Tất cả dân chúng ở trong trại đều run sợ. 이 나팔은 사람이 분 게 아니에요. Tiếng kèn này không phải là do con người thổi đâu ạ. 하나님이 불어주신 Là Đức 겁니다. Chúa Trời đã thổi ạ. 하나님의 임재가 있을 때 Khi mà có sự hiện đến của Đức Chúa Trời ạ, 거기에 나팔 소리가 났어요. lúc đó có tiếng kèn thổi ra. 예수님이 재림하실 때 Khi mà Đức Chúa Giêsu tái lâm ạ, 무슨 소리가 날까요? sẽ có tiếng gì ạ? 나팔 소리가 Sẽ 납니다. có tiếng kèn đấy ạ. 예수님 재림하실 때도 나팔 소리 난다고 했습니다. Kinh Thánh đã nói khi mà Đức Chúa Giêsu quay trở lại thì sẽ có tiếng kèn ạ. 예. 우리가 말할 때요. Khi mà chúng ta nói ạ, 하나님이 계시는 것처럼 말해야 되는 거예요. chúng ta phải nói như là có Đức Chúa Trời hiện diện ạ. 나팔과 같은 말이니까 Bởi vì lời nói của chúng ta phải là lời giống như tiếng kèn ạ. 하나님의 임재를 알리는 말이니까 Bởi vì là lời để cho thấy về sự hiện diện của Đức Chúa Trời. 하나님이 듣고 계신다는 것을 인식하고 말해야 되는 겁니다. Chúng ta phải nhận thức rằng Đức Chúa Trời đang nghe và nói ạ. 예? 하나님은 다 들으시잖아요. Đức Chúa Trời đều lắng nghe đúng không ạ? 하나님은 알지 못하는 것이 없다고 했습니다. Kinh Thánh đã nói là Đức Chúa Trời không gì là không biết ạ. 우리가 말하는 것, Điều mà chúng ta nói ạ, 은밀하게 말하는 것, hay là chúng ta nói một cách thầm kín ạ. 예, 그것을 하나님이 다 아셔요. Tất cả những điều đó Đức Chúa Trời đều biết ạ. 그래서 말을 조심해야 Bởi vậy nên 되고 chúng ta phải thận trọng trong lời nói ạ. 하나님 앞에서 떳떳한 말을 해야 돼요. Chúng ta phải nói những lời mà đường đường chính chính trước mặt Đức Chúa 예. Trời ạ. 잘못된 동기로 말하면 하나님 앞에 떳떳하지 않잖아요. Nếu như mà chúng ta nói với động cơ không tốt thì không thể nào mà đường đường chính chính với Đức Chúa Trời đúng không ạ? 우리 그리스도인들은요. Cơ đốc nhân chúng ta
말하고도 마음이 괴로워요. 그죠? Nói ra rồi nhiều khi tấm lòng cũng cảm thấy khổ sở, dày vò đúng không ạ? 말 한마디 잘못하면요. Nếu như mà nói một câu sai ạ, 그거 가지고 밤에 괴로워요. vì điều đó mà đêm đến lòng mình cảm thấy rất khó chịu ạ. 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 말을 주의하게 돼 있다고요. 말하는 것을 조심하게 돼 있습니다. 그리스도인들. Đối với cơ đốc nhân, lời nói là cái mà mình cảm thấy rất là thận trọng và chú ý 그러니까 ạ. 하나님 앞에 떳떳한 말, 하나님 앞에 거리낌이 없는 말들은요. Những cái lời nói mà không có cái vướng bận hay không có một cái gì khiến cho mình ngăn cản trở cái việc mình đường chính trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 마음에 괴로움이 없죠. Thì sẽ không có cái điều gì làm cho tấm lòng cảm thấy khổ sở ạ. 평안하죠. Tấm lòng bình an đúng không ạ? 그런데 하나님 앞에 거리끼는 말을 우리가 내잖아요. Nhưng mà khi mà chúng ta nói những cái lời mà có cái sự vướng bận trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 그 마음이 불편해요. thì tấm lòng của chúng ta sẽ cảm thấy rất là khó chịu ạ. 그러니까 나팔과 같은 말은 하나님의 임재해도 상관없는 그런 말, 하나님이 들으셔도 상관없는 그런 말을 해야 된다는 Chúng ta phải 거예요. nói những cái lời giống như tiếng kèn, tức là những cái lời mà cho dù Đức Chúa Trời nghe thấy cũng không có vấn đề gì ạ. 자, 그리고 Và nữa ạ, 민수기 10장입니다. Dân số ký đoạn 10 ạ. 민수기 10장. Dân số ký đoạn 10 ạ. 민수기 10장 7절. Dân số ký đoạn 10 câu 7 ạ. 또 회중을 모을 때에도 나팔을 불 것이나 소리를 울려 불지 말 것이며. Khi nhóm hội chúng các con cũng phải thổi kèn nhưng không thổi tiếng vang. 나팔 소집할 때 나팔을 울렸거든요. Khi mà tập hợp quân ạ thì họ đã thổi kèn ạ. 그러니까 어떤 말 해야 돼요? Tức là mình phải nói lời như thế nào ạ? 모으는 말이요, 모으는 말. Mình phải nói những cái lời mà quy tụ mọi người lại ạ. 교회 올 때 같이 형제자매님들이랑 같이 오면 좋겠어요. Khi mà mọi người đến hội thánh, mọi người đến cùng anh chị em được thì tốt ạ. 어떤 분은 자기 스스로 올 수도 있지만은 Mặc dù cũng có người có thể tự đến ạ, 어떤 분은 스스로 올 힘이 없는 분도 있어요. nhưng mà cũng có người là không có sức để tự đến ạ. 예, 그러면 연약한 자를 붙들어 주라고 했으니까 Và Chúa đã nói là hãy nắm giữ những người yếu đuối ạ. 예, 같이 올 수 있도록 Nên là 격려해 줘야죠. lúc đó thì chúng ta hãy động viên những người đó để những người đó cùng đến ạ. 주님께로 가자, 주님께로. Mình hãy đến với Chúa đi. 예, 주님 말씀 앞으로 가자. Chúng ta hãy đến với trước lời của Chúa đi. 우리 같이 모임 Chúng ta hãy cùng nhóm lại với nhau. 가자고 하는 것이 나팔 소리예요. Cái việc mà chúng ta nói rằng hãy cùng đi, hãy cùng nhóm lại, đó là những lời giống như tiếng kèn ạ. 그리고 마음을 모으는 말이 있잖아요. Và có những cái lời mà giúp quy tụ tấm lòng lại ạ. 마음을 한 마음으로 탁 모으는 말. Những cái lời mà làm cho tấm lòng quy tụ lại làm một ạ. 그렇지 않습니까? Có những lời như vậy đúng không ạ? 하나 되게 하는 말. Những lời làm cho hiệp nhất ạ. 예, 그런 말들. Những lời như vậy 나팔 부는 거예요. là cái việc là thổi kèn đấy ạ. 우리 형제자매님들은 Anh chị em của chúng ta ạ, 예, 하나로 이렇게 모으는 말을 해야 됩니다. phải nói những cái lời mà quy tụ nhau lại làm một ạ. 예, 싸운 분들 있으면요, Nếu như mà có những người nào mà cãi nhau ạ, 이렇게 화해시켜. thì mình làm hòa, 탁 마음을 연결해 주셔요. làm liên kết tấm lòng của mọi người lại ạ. 하나 되는 말. Những lời hiệp nhất ạ. 근데 막 나누는 말도 있어요. Nhưng mà cũng có những lời là chia rẽ ạ. 이간하는 말도 있고, Những lời chia rẽ làm rạn nứt ạ. 문제 일으키는 말도 있고. Những lời gây vấn đề ạ. 말 때문에 많은 문제들이 일어나거든요. Vì lời nói mà có thể phát sinh rất nhiều vấn đề ạ. 말 때문에 나눠질 수도 있어요. Vì lời nói có thể bị chia rẽ ạ. 그러니까 모으는 말. Nên là chúng ta phải nói những lời mà quy tụ nhau lại ạ. 얼마나 아름다운 말이에요. Đó là những lời đẹp đẽ biết bao ạ. 그런 말이 우리가 해야 됩니다. Đó là những lời mà chúng ta phải nói ạ. 9절 보시죠. Câu 9절. 9 ạ. 9절. Câu 9 ạ. 또 너희 땅에서 너희가 자기를 압박하는 대적을 치러 나갈 때에는 나팔을 울려 불지니 그리하면 너희 하나님 여호와가 너희를 기억하고 너희를 너희 대적에게서 구원하리라. Khi nào trong xứ có chiến tranh và các con phải ra chiến đấu chống kẻ thù xâm lược thì phải thổi kèn tiếng thúc quân. Lúc ấy Giê-hô-va Đức Chúa Trời của các con sẽ nhớ lại các con và giải cứu các con khỏi kẻ thù. 예. 전쟁할 때도 Kể cả khi chiến tranh ạ, 나팔을 부는 겁니다. cũng phải thổi kèn ạ. 예. 우리가 같이 주의 일을 하자고 하는 것은 Cái việc mà chúng ta nói rằng hãy cùng làm công việc của Chúa 이거는 나팔을 부는 것과 같아요. thì cái việc đó là giống như việc thổi kèn ạ. 예. 같이 전도하러 가자. Cùng nhau đi truyền giải đi, 예. 같이 주님의 일을 하러 가자. cùng nhau đi làm công việc của Chúa thôi. 예. 지금 우리 시대는 마지막 때잖아요. Thời đại của chúng ta bây giờ là thời đại cuối cùng rồi đúng không ạ? 우리가
어떤 사람들은 이제 마음에 어떤 좋은 마음으로 간증도 합니다. Có người thì mang theo tấm lòng tốt để làm chứng à? 그게 다 나팔 부는 말이에요. Đó là những lời giống như là tiếng kèn à? 그러지 않겠어요? Chẳng phải là như vậy sao ạ? 나팔을 불 때 Khi mà mình thấy cái hình ảnh nói tiếng kèn, nói những lời giống như tiếng kèn đó à? 이스라엘 백성들은 전쟁을 준비했습니다. Khi mà nghe thấy tiếng kèn thổi thì dân Israel đã chuẩn bị cho chiến tranh à? 흐트러진 마음이 탁 긴장된다고요. Tấm lòng bị thả lỏng của họ đã được gom lại à? 예. 우리가 그런 말 할 수 있잖아요. Chúng ta cũng có thể nói những lời như vậy đúng không ạ? 우리가 주님을 위해서 살아갈 때 그 간증하는 것이 다 나팔이잖아요. Cái điều mà chúng ta làm chứng khi mà chúng ta đang sống vì Chúa, đó đều là những lời giống như tiếng kèn à? 그러지 않습니까? Chẳng phải là như vậy hay sao ạ? 그런 말이 Những lời như vậy à? 좋은 말이라고. Đó là những lời tốt à? 죽고 사는 것이 혀의 권세에 달렸나니. Việc sống hay chết có ở quyền lưỡi à? 예. 정말 혀의 권세는요 엄청납니다. Quyền thế của cái lưỡi rất là lớn à? 예. 말이라는 게 중요해요. Lời nói là cái quan trọng à? 사람을 비장하게 만들 수도 있고 Có thể khiến cho con người ta trở nên bi tráng hào hùng à? 그 말 때문에 큰 상처받을 수도 Nhưng mà 있어요. bởi lời nói cũng có thể khiến cho con người trở nên tổn thương lớn à? 입에서 30초가 입에 있는 30초가 마음에서 30년이다 이런 말이 있거든요. Cũng có lời nói rằng là 30 giây ở trong miệng bằng 30 năm ở trong lòng à? 큰 상처가 되는 거예요. Tức là nó sẽ trở thành một cái tổn thương lớn à? 어떤 아버지가 아들에게 Có một người cha này ạ. 울타리에 큰 못을 받고 오너라. Ultari. 예, 벽에다가 나무 벽에다가 Đây. 큰 못을 받고 오너라. Bảo với con trai của mình là con hãy đóng đinh lên một cái tấm ván lớn này. 예, 그리고 그것을 이제는 빼라. Rồi sau đó bây giờ con hãy rút cái đinh đó ra. 예, 그걸 딱 빼니까요. Khi mà rút cái đinh đó ra, cái đinh lớn này ạ, 큰 못 자국이 남아 있는 거예요. nó có một cái lỗ hổng của cái đinh rất là lớn ở trên cái mảnh gỗ đấy ạ. 아버지가 아들에게 이제 교훈을 해주는 거예요. Rồi người cha có cho con một bài học ạ. 말이라는 것은 Lời nói 이런 것이다. nó giống như thế này. 말에 어떤 영향을 받으면 Nếu như mà mình nhận một cái sự ảnh hưởng nào đó từ lời nói 그 자국이 남는다는 거예요. thì nó sẽ để lại một cái vết à. 예? 안 들은 걸로 할 수 있어요? Có thể Nói nào đúng. mà coi lời nói có thể nào mà coi như không nghe thấy không ạ? 안 지워져요. 지워지지 Không 않습니다. không có xóa được đâu ạ. Không có Ồ, biến đúng mất được đâu ạ. Rất là khó ạ. 그러니까 얼마나 중요한 겁니까? Bởi vậy nên lời nói là cái quan trọng biết bao ạ. 전쟁할 때도 Kể cả khi mà chiến tranh ạ, 나팔을 불었습니다. cũng đã thổi kèn ạ. 전쟁하면 사람들이 얼마나 죽고 살아요. Khi mà chiến tranh có biết bao nhiêu người chết ạ? 전쟁을 잘 준비하면 사람들이 많이 목숨을 건질 수가 있습니다. Chuẩn bị tốt cho chiến tranh ạ thì có thể cứu vớt được nhiều mạng sống ạ. 말로 사람을 살릴 수도 있고 죽일 수도 있는 거예요. Bằng lời nói cũng có thể giết người nhưng cũng có thể cứu người ạ. 우리가 전도의 말은요. Những lời nói truyền giảng ạ 사람을 살리는 là 말이에요. những lời nói cứu sống người ạ. 영적 전쟁에서 Ở trong trận chiến thuộc linh ạ, 대답할 말을 준비하라고 그랬잖아요. Chúa đã nói là hãy chuẩn bị những lời để có thể trả lời đúng không ạ? 대답할 말을 준비하라고 하나님 Đức Chúa 말씀하셨죠. Trời đã nói là chúng ta hãy luôn chuẩn bị dự bị những lời mà chúng ta cần phải đối đáp đúng không ạ? 그리고 전도를 준비하는 것이 얼마나 중요한 Và cái việc 겁니까? mà chuẩn bị cho việc truyền giảng đó là điều quan trọng biết bao ạ. 우리 형제님들 여기 많은데요. Ở đây có rất là nhiều anh em ạ. 우리 형제님들 특별히 상담을 좀 하면 좋은데요. Đặc biệt các anh em của chúng ta mà chuẩn bị cho việc tư vấn thì tốt ạ. 우리 전도 집회하면요. Khi mà chúng ta tổ chức hội thảo kinh thánh ạ, 그 말씀 끝나고 얼마나 아름다운 모습이 펼쳐지는지 아십니까? thì mọi người có biết được rằng sau khi kết thúc bài giảng ạ, có một cái hình ảnh rất đẹp đẽ được diễn ra không ạ? 아마 일찍 가시는 분들은 잘 모를 거예요. Những vị nào về sớm thì chắc không biết đâu ạ. 형제자매님들이 딱 새로운 분들한테 딱 붙어가지고요. Khi mà kết thúc xong ạ, các anh chị em sẽ tập trung vào xung quanh đều những người mới ạ. 예, 이렇게 말을 해줍니다. 말. Rồi nói ạ, 어떻게 들었는지 không biết được 들어주고 nghe như thế nào, 또 필요한 말을 해줍니다. rồi nói những điều cần thiết ạ. 그게 대답할 말이 없으면 말을 해줄 수 있겠어요? Nếu như không có lời dự bị chuẩn bị sẵn để trả lời thì có thể nào mà nói không ạ? 성경 말씀을 모르면 Nếu như không biết 말할 lời 수가 kinh thánh thì 없잖아요. không thể nào mà nói được đúng không ạ? 그게 다 나팔 부는 거예요. Đó đều là việc chúng ta thổi kèn ạ. 얼마나 아름다운지 몰라요. Đẹp đẽ biết bao ạ. 저만 그런가요? Hay là có mỗi thầy thấy thế vậy ạ? 다 이렇게 딱 연결돼가지고. Tất cả đều liên kết lại ạ. 그런데 그 상담을 잘해야 되잖아요. Nhưng mà cái việc tư vấn đó phải làm sao cho nó tốt đúng không ạ? 그냥 아무 말이나 할 수 없죠. Chứ không phải là cứ nói bất cứ lời nào thì cũng được đúng không ạ? 예. 이 싸움을 잘하는 사람들은 Những người mà cãi nhau giỏi ạ 예. 한 방에 상대를 보내잖아요. là hạ gục đối phương bằng một câu luôn đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 급소를 팍
때려서 đấm ụt một cái 예. 쓰러뜨리잖아요. làm cho người ta xỉu luôn đúng không ạ? 우리의 그 전도의 말도 그렇죠. Trong cái lời mà truyền giảng của chúng ta cũng vậy à? 정말 그 사람의 마음을 찔러서 쪼개는 그런 말이 있을 거 아닙니까? Chẳng phải là sẽ có những lời mà chúng ta thực sự có thể đi thẳng vào trong tấm lòng của người đó và làm đi vào trong đó và ghim vào trong đó đúng không ạ? 예, 그런 말들이 준비돼야 되잖아요. Chúng ta phải chuẩn bị sẵn những cái lời như vậy à? 그 우리 형제님들 성경 공부 열심히 하십시오. Các anh em của chúng ta thì học kinh thánh phải chăm chỉ à? 10월 달에 사무엘 학교 있습니다. Tháng 10 này chúng ta sẽ có trường học Samuel à? 다 수료하시고 Tất cả phải đều tốt nghiệp ạ. Đỗ. 이번에는 특별히 그 수료 과정을 다 마치신 두 분의 졸업생이 계셔가지고 Đặc biệt là lần này có 2 người đã tốt nghiệp trong trường Samuel rồi ạ. 예, 그 두 분이 이제 시험 문제도 내시고 2 người đó sẽ ra đề ạ. 조교처럼 하실 겁니다. Sẽ làm trợ giảng ạ. 야, 너무 잘 됐어요. Rất tốt ạ. 근데 안타까운 건 왜 자매님들이냐고요. Nhưng mà đây thầy giấy rất tiếc ở đây là tại sao lại là 우리 các người chị em ạ? 형제님들이 좀 하면 좋겠는데. Thầy mong là các anh em có phải tốt không ạ? 우리 형제님들 분발하십시오. 형제님들 꼴렌. Các anh em của chúng ta cố lên ạ. 자, 그래서 이 전도의 말은요 나팔 부는 겁니다. Cái việc chúng ta nói những lời truyền giảng giống như là những lời giống như là chiếc kèn ạ. 에스겔 Chúng ta cùng mở sách Ê-xê-chiên ạ. 에스겔 33장 Ê-xê-chiên đoạn 33 ạ. 삼절입니다 Câu 3. 그 사람이 칼이 그 땅에 임함을 보고 나팔을 불어 백성들에게 경고하되 Người ấy thấy gươm đến trong đất thì thổi kèn để cảnh báo dân chúng. 경고의 말도 나팔이죠. Lời cảnh báo cũng là lời giống chiếc kèn đúng không ạ? 뭐 듣기 좋은 말만 하는 것은 아닙니다. Không phải là mình cứ nói những cái lời mà dễ nghe hay là người khác thích nghe thôi ạ. 필요한 말을 하는 것이 나팔이죠. Mà mình phải nói những lời cần thiết ạ. Cái đó là tiếng 때로는 kèn ạ. 듣기 싫어도 말해야 될 때가 있어요. Đôi lúc ạ cũng có khi là chúng ta phải nói những cái lời mà người ta không thích nghe ạ. 필요한 말을 해야 되는 거예요. Bởi vì nó cần thiết ạ. Chúng ta phải nói lời cần thiết ạ. 전도의 말은 당연히 필요하고 Lời truyền giảng là điều đương nhiên cần thiết rồi ạ. 또 우리 신앙생활이 미지근해진 형제자매님들에게도 필요한 말이 있잖아요. Và đối với những anh chị em mà đang hâm hầm ở trong đời sống đức tin thì cũng sẽ có những lời cần thiết phải nói với anh chị em đó ạ. 그러지 않습니까? Chẳng phải là như vậy hay sao ạ? 경고의 말을 할 수 있겠어요? Mình có thể nói những lời cảnh cáo không ạ? Cảnh báo không ạ? 나팔과 같은 말을 할 수 Mình 있겠습니까? có thể nói những lời giống như tiếng kèn không ạ? 내가 그렇게 살아야지 그 말을 할 수 있죠. Nhưng mà mình phải sống như vậy thì mình mới có thể nói được như thế à? 내가 그렇게 하지 않는데 어떻게 그런 말을 할 수 있겠어요? Trong khi mình không có sống như vậy thì làm sao mà mình có thể dám nói câu đấy à? 그렇죠? Đúng không ạ? 자, 그리고 깨달은 말을 하라고 그랬습니다. Và Kinh Thánh có nói là chúng ta phải nói những lời nhận biết à? 깨달은 마음으로 5마디 하는 것이 Cái việc mà nói 5 lời từ tấm lòng nhận biết. 여러분들 깨닫는 말은요 하나님이 일깨워 주신 말이죠. Lời nhận biết là lời mà Đức Chúa Trời làm cho vực dậy thức tỉnh đúng không ạ? 하나님이 깨닫게 해주신 마음이 있어야지 그 말 할 수 있겠죠? Phải có tấm lòng mà Đức Chúa Trời làm cho nhận biết thì mới có thể nói những lời đó đúng không ạ? 이게 있어야 돼요. Phải có cái này à? 하나님이 무엇을 깨닫게 해주시는가? Đức Chúa Trời sẽ cho mình nhận biết điều gì đây? 한 주간 살면서 Trong khi mình sống nguyên một tuần à? 또 혹은 한 달을 살면서 Hay khi mà chúng ta sống nguyên một tháng à? 하나님 나에게 주신 마음이 있어야 됩니다. Phải có những cái tấm lòng mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta à? 성경을 읽다가도 Kể cả khi mà chúng ta đọc sách Kinh Thánh à? 하나님이 깨닫게 해주시는 것이 있잖아요. 그죠? Có những điều mà Đức Chúa Trời cho chúng ta nhận biết đúng không ạ? 저 같은 경우에는 Những trường hợp như là thầy à? 보통 이제 성경을 읽을 때보다도 Bình thường thì so với những cái lúc mà thầy đọc sách Kinh Thánh à? 묵상할 때 얻는 것이 더 많은 것 같아요. Thì khi mà thầy suy ngẫm à, thầy đón nhận được nhiều hơn à? 그러니까 뭐 읽는 거는 또 읽는 그 순서대로 읽고 Đọc thì cũng cứ đọc theo thứ tự à? 저는 1구역 순서대로 읽는데요. Thầy thì đọc theo lịch của khu vực 1 à? 예, 하여튼 2구역 분들 오해하지 마시고요. Anh chị em khu vực 2 đừng hiểu lầm thầy nhá. 일단 1구역 하고 있습니다, 제가. Tại vì lúc đầu bắt đầu là thầy đọc theo khu vực 1 rồi. 근데 그 묵상하는 시간에 더 많은 것을 nói chung là 하나님께서 주시는 것 같아요. 묵상할 때. và khi mà trong cái thời gian suy ngẫm thì thầy có nhiều cái mà Đức Chúa Trời cho thầy nhận biết được à?
묵상이 진짜 좋은 거야. Bởi vậy nên cái việc mà suy ngẫm nó rất là tốt à. 진짜 좋은 겁니다. Thực sự rất là tốt à. 그러니까 성경을 읽긴 읽는데 Đọc kinh thánh thì cũng vẫn đọc đấy ạ. 하나님께서 주신 것이 있어야 되거든요. Nhưng mà phải 그게 có những cái mà Đức Chúa Trời ban cho mình thông qua đó ạ. 그게 하나님과의 진정한 Thì 소통이잖아요. đó mới là cái sự tương giao thực sự với Đức Chúa Trời ạ. 그래서 묵상하려고 노력하셔야 Bởi 돼요. vậy nên chúng ta phải nỗ lực để suy ngẫm à. 묵상은 보통 아침에 하는 게 좋습니다. Bình thường suy ngẫm vào buổi sáng là tốt nhất à. 예. 아침에 이게 마음이 복잡해지면요 글이 잘 안 들어옵니다. Bởi vì là một khi mà tấm lòng mình đã trở nên phức tạp và nhiều cái đi vào rồi thì khó mà nảy sinh chữ à. 예. 글은 집중해야지만 볼 수 있거든요. Chữ là cái mình chỉ có thể thấy khi mà chúng ta tập trung được ạ. 그러니까 막 마음이 복잡하거나 Nếu như mà tấm lòng của chúng ta ví dụ như nó phức tạp ạ, 뭐 다른 일 때문에 정신이 없으면 hay là chúng ta bận tâm vì nhiều việc khác ạ, 이게 읽어도 안 들어온다니까요. thì dù có đọc nó cũng không vào trong lòng ạ. 그런데 아침에는 Nhưng mà buổi sáng ra ạ, 그래도 좀 낫잖아요. ít ra là nó vẫn đỡ hơn ạ. 복잡한 것이 그래도 좀 덜하지 않습니까? Những cái việc phức tạp thì nó cũng ít hơn là so với thời gian khác ở trong ngày ạ. 그러니까 집중할 수 있거든요. Lúc đấy thì chúng ta có thể tập trung ạ. 그래서 반복해서 읽고 Bởi vậy nên mình cứ đọc đi đọc lại 또 생각을 하다 보면은 và suy nghĩ ạ, 하나님이 보여주시는 것이 있다는 거죠. thì sẽ có những cái mà Đức Chúa Trời cho chúng ta thấy ạ. 그게 깨달은 말이에요. Đó là những lời nhận biết ạ. 깨달은 마음이에요. Đó là tấm lòng nhận biết ạ. 또 우리가 하나님의 일을 할 때도 Và kể cả khi mà chúng ta làm công việc của Đức Chúa Trời ạ, 우리가 전도할 때나 khi mà chúng ta truyền giảng 또 우리가 하나님 앞에 살아갈 때 hay khi mà chúng ta sống trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 하나님이 깨닫게 해주시는 게 있잖아요. có những cái mà Đức Chúa Trời cho chúng ta nhận biết ạ. 하나님의 뜻을 알려주시지 않습니까? Chẳng phải là Đức Chúa Trời cho chúng ta biết ý muốn của Ngài hay 또 sao ạ? 우리가 하나님 뜻대로 사는 것이 얼마나 좋은 Và cái 것인지를 việc mà chúng ta sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời đó là điều tốt biết bao ạ. 알게 되잖아요. Đó là điều mà Chúa làm cho chúng ta có thể biết được ạ. 그게 깨닫는 Cái 거잖아요. đó là sự nhận biết ạ. 우리가 주님 앞에 합당치 못한 마음이나 행동이 있을 때 Khi mà chúng ta có tấm lòng hay hành động chưa đúng đắn trước mặt Chúa ạ, 하나님이 책망하시는 것도 thì cái việc mà Chúa trách mắng ạ, 그 깨달은 마음이잖아요. đó cũng là tấm lòng nhận biết ạ. 그런 깨달은 마음이 있으면 Khi mà có những cái tấm lòng nhận biết như vậy, 우리 모임할 때 간증하고 싶죠. chúng ta sẽ muốn làm chứng ở trong buổi nhóm đúng không ạ? 간증이 저절로 생기잖아요. Và lời làm chứng nó sẽ tự động nảy sinh ạ. 그 깨달은 마음이 있어야 돼요. Phải có tấm lòng nhận biết ạ. 깨달은 마음이 있어야 그 말을 하는 겁니다. Phải có tấm lòng nhận biết thì mới có thể nói điều đó ạ. 그것을 위해서 기도하셔야 됩니다. Và chúng ta phải cầu nguyện cho điều này ạ. 그리고 성경을 붙잡아야 됩니다. Và chúng ta phải nắm lấy kinh thánh ạ. 깨달은 마음으로 5마디를 하는 겁니다. Chúng ta nói 5 lời bằng tấm lòng nhận biết ạ. 그게 필요한 거예요. Đó là điều cần thiết ạ. 마지막으로 에베소서 한번 볼까요? Cuối cùng là chúng ta mở Ephesos ạ. 에베소서 Ephesos ạ. 에베소서 4장 Ephesos đoạn 4 ạ. 29절입니다. Câu 29 ạ. 무릇 더러운 말은 너희 입 밖에도 내지 말고 오직 덕을 세우는 데 소용되는 대로 선한 말을 하여 듣는 자들에게 은혜를 끼치게 하라. Chớ có một lời độc ác nào ra từ miệng anh em, nhưng khi đáng nói, hãy nói những lời tốt đẹp, có tính xây dựng để đem ơn phước đến cho người nghe. 아까 덕을 세우는 것이 뭐라고 그랬죠? Ở nãy có nói là những cái lời có tính xây dựng là lời như thế nào ạ? 덕을 세우는 게 뭐라고 그랬어요? 헬라어로? Tiếng Hy Lạp ạ, thì cái từ lời nói có tính xây dựng là lời gì ạ? 집을 세우는 거. Là xây nhà. 집을 세우다 이렇게 xây nhà. 그 뜻입니다. Nó có nghĩa là vậy ạ. 이 선한 말은 Lời tốt đẹp ạ, 듣는 자들에게 은혜를 끼치는 말이에요. là lời sẽ có cái sức ảnh hưởng tốt cho người nghe ạ. 유익한 말을 해야 됩니다. Mình phải nói những lời hữu ích ạ. 교회에 유익한 말, Những lời hữu ích cho hội thánh ạ. 성도에게 유익한 말, Những lời hữu ích cho tín hữu ạ. 나에게도 상대방에도 유익한 말을 해야 됩니다. Lời mình phải nói những cái lời hữu ích cho cả mình và cả cho đối phương ạ. 그것이 하나님의 명령이에요. Đó là mệnh lệnh của Đức Chúa Trời ạ. 무릇 더러운 말은 너희 입 밖에도 내지 말라. Chớ có một lời độc ác nào ra từ miệng anh em. 더러운 말은요, Lời độc ác ạ, 듣는 사람의 귀를 더럽게 할 뿐만 nó 아니라 không phải là chỉ làm cho đôi tai của người nghe trở nên vấy bẩn ạ, 자기를 더럽게 하잖아요. mà cũng làm cho bản thân trở nên Giới- vấy bẩn ạ. 예의 없이 말하는 사람들 보세요. Mình hãy nhìn vào những cái người nói năng không có lễ phép xem ạ. 예의 없어 보이잖아요. Nhìn trông không lễ phép tí nào đúng không ạ? 거칠게 말하는 사람들 보십시오. Mọi người hãy nhìn vào những người nói năng cộc lốc xem ạ. 그 사람이 거칠어 보이잖아요. Nhìn người đó rất là cộc lốc và thô. 무례하게 말하는 사람을 보세요.
무례하게 말하는 Mình 사람. hãy nhìn vào những người nói một cách vô lễ xem ạ. 그 사람이 무례한 사람이 된다고요. Người đó sẽ trở thành một người vô lễ à? 예. 그런 말을 하면 안 돼요. Chúng ta không được nói những lời như vậy à? 그거는 자기의 가치를 떨어뜨리는 말이에요. Đó là những lời làm hạ giá trị của bản thân đấy ạ. 우린 덕을 세우는 말을 해야 Chúng ta phải nói 됩니다. những lời có tính xây dựng à? 그것이 하나님이 기뻐하시는 선한 말입니다. Đó chính là những lời đẹp đẽ có tính xây dựng à? 이 말이라는 건 참 중요한 것 같아요. Lời nói là cái quan trọng à? 성경에서 중요하게 말씀하고 있기 때문에 Vì ở trong sách Kinh Thánh thì đang nói về điều này à? 이 말하는 것은 훈련인 것 같습니다. Cái việc nói là cái việc mà chúng ta cần phải huấn luyện à? 네. 계속 내가 훈련해 나가야 되는 것 중에 하나인 것 같아요. Đó là một trong những cái mà chúng ta liên tục phải huấn luyện bản thân à? 예. 말을 잘한다는 것은 Nói giỏi, nói tốt à? 예? 논리적으로 말해서 상대방을 꺾는 것 그게 아니고 Không phải là chúng ta nói một cách logic xong rồi là chúng ta thuyết phục đối phương đâu ạ. 예? 말 잘하는 사람은 막 상대방을 꺾어버리잖아요. 막 말해가지고 Những người nói giỏi thì họ nói hết phần của đối phương rồi thuyết phục đối phương đúng không ạ? 예? 내가 맞다라는 거 막 증명하잖아요. Mà 꺾어. chứng minh là tôi nói đúng đúng không ạ? 그거는 말 잘하는 거라 할 수 없습니다. Cái đó thì không phải là thực sự là nói giỏi ạ. 예. 말 잘하는 것은 뭐냐면 Nói giỏi là sao ạ? 예. 선한 말로 Nói những lời đẹp đẽ, thiện lành 듣는 자들에게 유익을 끼치는 은혜를 끼치는 말을 và là 하는 những cái 것입니다. lời mà có tính xây dựng, giúp đỡ, hữu ích cho đối phương ạ. 그래서 오늘 잠깐 말에 대해서 Ngày hôm nay 말씀드렸는데 thì thầy đã chia sẻ một chút về lời nói ạ. 예. 뭐 어떤 내용들이 있었죠? Có những nội dung gì ạ? 일단 말은 Lời nói là gì ạ? 적게 하는 것이 Chúng ta phải nói 좋은 kiệm lời, 겁니다. nói ít thôi ạ. 소금처럼 Giống như muối ạ. 너무 말을 안 해도 안 돼요. Nó ít nói quá cũng không được ạ. 너무 간증 안 하시는 분도 있어요. Cũng có những vị là ít làm chứng mà. 1년 내내 간증 한 번도 안 하신 분 있어요? Ở đây có ai là cả năm không làm chứng lần nào không ạ? 있어요? Có không ạ? 신 것 같은데. Hình như có ạ. 그거 안 돼요, 그러면. Không được ạ. 해야 됩니다. Phải làm chứng ạ. 근데 1년 내내 모일 때마다 간증하시는 분들. Nhưng mà những vị nguyên cả năm nhóm nào cũng làm chứng ạ. 그것도 너무 길어요, 안 돼. Mà dài quá cũng không được ạ. 적당하게. Vừa 그렇죠? phải thôi ạ. Đúng ạ. 네. 물론 이제 다른 분들이 간증 안 하면 하는 게 필요하죠. Đương nhiên nếu như mà người khác không làm chứng thì mình cần làm chứng ạ. 또 임원들은 말을 많이 할 수밖에 없고. Và ban phục vụ là không có thể tránh khỏi việc là phải nói nhiều ạ. 예. 그리고 악기와 같은 말, Và phải nói những lời giống như nhạc cụ ạ. 나팔 같은 Những lời nói giống như 말을 해야 kèn ạ. 됩니다. 이 사람의 마음을 위로할 수 있는 말, Chúng ta phải nói những lời an ủi tấm lòng người ạ. 악기와 같은 말이죠. Là những lời giống như nhạc cụ đúng không ạ? 하나님을 찬양하는 말, Những lời ca ngợi Đức Chúa Trời. 악기와 같은 Là những 말입니다. lời giống như nhạc cụ ấy ạ. 또 나팔, Và kèn ạ. 하나님이 임재하실 때 나팔이 울렸습니다. Khi mà Đức Chúa Trời hiện ra thì tiếng kèn đã vang lên ạ. 예. 하나님이 계신 것처럼 말해야 됩니다. Chúng ta phải nói như là có Đức Chúa Trời ngự ở đó ạ. 그리고 소집의 말, Và những lời quy tụ ạ. 예. 사람들의 마음을 모으는 말 있죠? Có những lời mà quy tụ tấm lòng của con người đúng không ạ? 주님을 중심으로 모으는 거예요. Cái việc mà chúng ta quy tụ ở đây, quy tụ trọng tâm là Chúa ạ. 사람을 중심으로 모이는 Chứ 게 không phải là quy 아니고 tụ trọng tâm là con người ạ. 늘 하나님 쪽으로 가는 거예요. Chúng ta phải luôn đi về hướng của Đức Chúa Trời 그러면 ạ. 하나로 모아집니다. Như vậy thì sẽ được gom làm một ạ. 그게 소집의 Cái 말이잖아요. đó là những lời quy tụ đúng không ạ? 또 경고의 말, Và những lời cảnh báo ạ. 또 전쟁할 때도 Kể cả khi chiến tranh ạ. 나팔이 울려지죠. Tiếng kèn cũng sẽ được vang lên đúng không ạ? 우리가 전쟁할 때 Khi mà chiến tranh ạ, 말을 잘 준비하면 chúng ta phải chuẩn bị tốt lời nói ạ. 많은 영혼들을 살릴 수 Thì chúng ta 있습니다. có thể cứu vớt được nhiều linh hồn ạ. 그 중요한 거예요. Đó là điều quan trọng ạ. 하나님도 우리에게 말로써 나타나셨어요. Đức Chúa Trời cũng đã hiện ra với chúng ta bằng lời nói 하나님이 ạ. 가라사대 Đức Chúa Trời phán 3,800번 나옵니다. ở trong này có nói đến những 3.800 lần ạ. 하나님 말씀으로 우리에게 자신을 Đức Chúa Trời 증거하셨잖아요. bày tỏ và minh chứng về Ngài bằng lời nói đúng không 그리고 ạ? 지금도 하나님의 말씀으로 우리를 Và 교훈하시고 bây giờ Chúa cũng đang cho chúng ta bài học thông qua lời của Chúa đúng không ạ? 이 모든 말씀은 다 mọi lời 악기와 của Chúa 같은 말이에요. đều giống như nhạc cụ ạ. 나팔과 같은 말입니다. Là những lời giống như cái kèn ạ. 하나님의 말씀이 우리 마음속에 그렇게 역사하죠? Lời của Đức Chúa Trời làm việc như vậy trong tấm lòng của chúng ta đúng không ạ? 우리도 하나님을 닮아가야 됩니다. Chúng ta phải trở nên giống với Đức Chúa Trời ạ. 네, 기도하겠습니다. Ta sẽ cùng cầu nguyện ạ. 은혜가 충만하신 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy ân điển. 우리에게 성경을 주시고 또 하나님의 뜻과 지혜를 충만하게 알려주시는 은혜 감사를 Chúng con 드립니다. cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cho chúng con kinh thánh để thông qua đó chúng con có thể biết được về sự khôn ngoan và sự ân điển của Đức Chúa Trời. 늘 주님의 말씀을 가까이 하고 Chúng con mong muốn luôn ở gần với lời của Chúa. 주의 은혜를 쫓아서 살 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể luôn sống và chạy đuổi theo ân điển. 특별히
사람에게 언어를 주시고 Đặc biệt Đức Chúa Trời đã ban cho con người ngôn ngữ 우리에게 언어로 소통할 수 있는 능력을 và 주셨습니다. ban cho chúng con cái ngôn ngữ này để giao thiệp với con người. 주님이 말을 우리 자신을 위해 사용하지 말고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con không sử dụng lời nói vì mình 또 덕을 세우는 일에 사용될 수 있도록 và 도와주시옵소서. xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể sử dụng lời nói vào trong cái việc xây dựng. 우리의 언어 생활을 주님께서 돌아봐 주시고 Xin Chúa coi sóc lại cái đời sống ngôn ngữ của chúng con. 우리가 늘 소금과 같은 말을 하며 살 수 있도록 Xin Chúa giúp đỡ 도와주시옵소서. để cho chúng con luôn nói những lời giống như muối. 우리의 말이 양약과 같이 사람을 살리는데 사용되기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng lời nói của chúng con thì giống như thuốc có thể cứu sống người. 또 우리가 이뤄진 영혼들에게 나팔과 같이 전도의 말을 할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể nói những lời truyền giảng để cứu vớt những linh hồn lạc mất. 우리를 사랑하시는 Chúa là 예수님 đấng yêu thương 이름으로 chúng con và chúng con thành kính 기도드렸습니다. cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.